잠깐 같이 기도하겠습니다. Chúng ta cùng cầu nguyện để bắt đầu ạ. 거룩하시고 자비로우신 우리 아버지 하나님, 진심으로 감사를 드립니다. Chúng con thật lòng dâng lời cảm tạ Đức Chúa Trời là Cha của chúng con, là đấng thánh khiết và giàu lòng thương xót. Cảm tạ Chúa vì Ngài đã cứu rỗi chúng con. 죄인으로 태어나서 소망 없이 살아가던 저희들이었습니다. Chúng con vốn dĩ là những kẻ sinh ra trong tội lỗi và sống không có niềm hy vọng. 그런 저희를 위해 십자가에 친히 달리셔서 주님의 모든 피로 저희 죄를 깨끗이 씻어주심에 감사드립니다. Nhưng chúng con dâng lời cảm tạ Chúa vì Ngài đã vì tội lỗi của chúng con mà bị đóng đinh ở trên thập tự giá, đổ hết huyết báu của Ngài mà tẩy sạch hết mọi tội lỗi của chúng con đời đời một lần đủ cả. 오늘까지 여기까지 저희를 도우심도 감사드립니다. Chúng con cũng dâng lời cảm tạ Chúa vì đến ngày hôm nay Ngài cũng đã luôn giúp đỡ chúng con. 하나님께서 세우시고 친히 역사하시는 교회 안에서 이렇게 교제하며 말씀을 배울 수 있음에 감사드립니다. Chúng con cũng dâng lời cảm tạ Chúa vì Ngài cho chúng con được ở trong hội thánh mà Ngài đích thân làm việc, cho chúng con được học lời của Chúa và thông công ở trong hội thánh này. 이 시간 주 성령님께서 각 사람에게 필요한 말씀을 심령에 비춰 주시길 부탁드립니다. Chúng con nhờ cậy Chúa vào thì giờ này đây, hãy chiếu sáng tâm linh của từng người chúng con bằng lời của Chúa cần thiết. 저희 삶이 주님 말씀 위에 굳게 설 수 있도록 인도하여 주시옵소서. Chúa Ngài cũng dẫn dắt để đời sống của chúng con sẽ được lập vững ở trên lời của Chúa. 신앙생활 하는 중에 또 고난과 또 아픔이 있는 분들 있다면 Chúa, nếu như có ai đang gặp khổ nạn hoặc đau đớn ở trong lúc thực hiện đời sống đức tin, 주님께서 친히 그 마음 어루만져 주시길 기도드립니다. thì chúng con nhờ cậy Chúa, xin chúng con cầu nguyện nhờ cậy Chúa hãy xoa dịu tấm lòng của những người đó. 주님 오실 날이 얼마 남지 않은 이때에 저희가 복음 전하는 일에 더욱 마음 쓰고 협력할 수 있도록 도와주시옵소서. Nguyện xin Chúa Ngài cũng giúp đỡ để vào thời kỳ cuối cùng là thời kỳ mà thời điểm Chúa đến lại không còn bao xa nữa, thì tất cả chúng con có thể đồng một lòng lại với nhau, hiệp một và hiệp sức lại trong công tác truyền giáo tin lành. 저희가 이같이 큰 구원을 등하지 여기지 않도록 저희 마음을 늘 일깨워 주시옵소서. Nguyện xin Chúa Ngài luôn đánh thức tấm lòng của chúng con để chúng con không xem thường ơn cứu rỗi lớn dường ấy. 오늘 모든 일정도 자비로우신 주님의 손길에 의지합니다. Và mọi lịch trình trong ngày hôm nay chúng con cũng nương cậy nơi Chúa và bàn tay quyền năng của Ngài. 예수 그리스도 이름으로 기도드렸습니다. Chúng con thành tâm cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. 아멘. 신약 성경 데살로니가 전서 2장입니다. Chúng ta mở sách Kinh Thánh Tân Ước ạ, sách Tê-sa-lê-ca nhất ạ. (1절부터 4절입니다) Tê-sa-lê-ca nhất đoạn 1 từ câu 1 đến câu 4 ạ. 데살로니가전서 2장 Tê-sa-lê-ca nhất đoạn 2 từ câu 1 đến câu 4 ạ. 제가 한 절씩 읽겠습니다. Thầy sẽ đọc từng câu một ạ. 형제들아, 우리가 너희 가운데 들어감이 헛되지 않은 줄을 너희가 친히 아나니. Thưa anh em, chính anh em biết rằng việc chúng tôi đến thăm anh em không phải là vô ích, nhưng 너희 아는 바와 같이 우리가 먼저 빌립보에서 고난과 능욕을 당하였으나 우리 하나님을 힘입어 많은 싸움 중에 하나님의 복음을 너희에게 말하였노라. Nhưng như anh em biết, dù đã chịu đau khổ và sỉ nhục tại Philip, chúng tôi vẫn mạnh dạn trong Đức Chúa Trời để giao truyền cho anh em tin lành của Đức Chúa Trời giữa nhiều chống đối. 우리의 권면은 간사에서나 부정에서 난 것도 아니요 괴계에 있는 것도 아니라. Vì sự giao giảng của chúng tôi không xuất phát từ sự sai lầm, cũng không có ý đồ xấu xa hoặc để lừa dối ai. 오직 하나님의 옳게 여기심을 입어 복음 전할 부탁을 받았으니 우리가 이와 같이 말함은 사람을 기쁘게 하려 함이 아니요 오직 우리 마음을 감찰하시는 하나님을 기쁘시게 하려 함이라.
Trái lại, chúng tôi đã được Đức Chúa Trời thử nghiệm và ủy thác tiền lành, nên chúng tôi cứ thế mà rao giảng, không phải để làm vừa lòng loài người, nhưng để làm vừa lòng Đức Chúa Trời là đấng dò xét tấm lòng chúng tôi. 4절 다시 저희 함께 읽겠습니다. Câu 4 đó chúng ta cùng đọc lại nhé. Trái 오직 lại, 하나님의 chúng tôi đã được 옳게 Đức Chúa Trời 여기심을 thử nghiệm 입어 và ủy thác 복음 tiền 전할 lành, 부탁을 nên chúng tôi cứ 받았으니 thế mà rao 우리가 giảng, 이와 không phải 같이 để làm vừa 말함은 lòng loài 사람을 người, nhưng 기쁘게 để làm 하려 vừa 함이 lòng Đức 아니요 Chúa Trời 오직 là đấng 우리 dò xét 마음을 tấm lòng chúng tôi. 감찰하시는 하나님을 기쁘시게 하려 함이라. 예, 지난주부터 이 데살로니가전서 2장 1절부터 4절까지 같이 좀 생각해 보고 있습니다. Từ Chúa tuần trước là chúng ta đã cùng nhau đang học về những cái nội dung ở trong sách Tê-sa-li-ca nhất đoạn 2 từ câu 1 đến câu 4 ạ. 예, 지난주에는 복된 인생, 헛되지 않은 수고에 대해서 말씀드렸습니다. Tuần trước thì thầy đã chia sẻ về cái đời sống được phước á, là cái sự công khó, sự vất vả không vô ích ạ. 사도 바울과 동역자들이 데살로니가 지역에 들어가서 복음을 전했던 그 수고는요, 결코 헛된 수고가 아니었습니다. Sự vất vả của sứ đồ Phaolô cùng những người cộng sự của ông đã đi vào Tê-sa-li-ca để truyền giảng như vậy tuyệt đối không phải là vô ích ạ. 주 안에서 하는 수고는 결코 헛되지 않습니다. Công khó ở trong Chúa chẳng bao giờ vô ích ạ. 사람이 해 아래서 하는 모든 수고는요, 각자 자기에게 유익한 게 없습니다. Tất cả mọi sự vất vả của loài người ở dưới ánh mặt trời ạ, thì không có ích gì cho từng cá nhân ạ. 왜냐하면 자기를 tại vì 위해 sao? 수고한 수고는요, tại vì 우리가 cái sự 죽음을 건너갈 때 가져갈 수가 없어요. tại vì cái sự vất vả vì cá nhân mình đó thì sau khi chết đi sẽ không thể mang qua được ạ. 그냥 빈손으로 와서 빈손으로 가는 겁니다. Sinh ra tay trắng thì cũng ra đi với tay trắng ạ. 그런데 주 안에서 하는 수고는요, Nhưng mà sự vất vả ở trong Chúa thì sao ạ? 영원히 남는 거예요. Sẽ còn đọng lại mãi mãi ạ. 생명을 구하는 겁니다. Đó là cứu vớt linh hồn ạ. Cứu vớt mạng sự sống ạ. 복음을 전하는 수고, 복음을 위한 수고는요, 결코 헛되지 않습니다. Sự vất vả để truyền ra tin lành, sự vất vả vì tin lành tuyệt đối không trở nên vô ích ạ. 그런데요, Tuy nhiên ạ, 그 수고는 헛되지 않지만 그 복음 전하는 수고에는 반드시 고난이 있습니다. mặc dù sự vất vả đó thì không vô ích, tuy nhiên khi mà truyền giao tin lành ạ thì chắc chắn sẽ có hoạn nạn ạ. 바울이 빌립보 지역에서 복음 전하다가 당한 고난이 무엇이었을까요? Cái hoạn nạn mà sứ đồ Phaolô đã gặp phải khi truyền giảng ở Philip là gì ạ? 한번 살펴보고요. Chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu. 많은 싸움 중에 복음을 말했다라고 했는데요. Trong sách Kinh Thánh thì có nói là đã rao giảng tin lành giữa nhiều chống đối ạ. 우리도 복음을 전하기까지, 복음을 말하기까지 많은 싸움들이 있습니다. Và cho đến khi chúng ta có thể nói về tin lành cho người khác á, thì cũng đã trải qua nhiều cuộc chiến ạ. 그 싸움에서 이겨야 복음을 말할 수 있는 거예요. Phải chiến thắng được những cái cuộc chiến đó thì mới có thể nói về tin lành được ạ. 어떤 싸움인지도 좀 살펴보고요. Hôm nay chúng ta cũng sẽ cùng nhau tìm hiểu xem đó là những cái cuộc chiến gì ạ. 복음을 전하는 수고에는 고난이 있지만 그럼에도 불구하고 우리가 전해야 되는 이유도 있습니다. Rồi mặc dù khi truyền giao tin lành cũng có những cái hoạn nạn khó khăn như vậy, nhưng bất chấp cả điều đó, chúng ta vẫn có cái lý do để truyền giảng ạ. 왜냐면 이미 우리는 알고 있습니다. 복음은 고난을 통해서 전해진다. Bởi vì chúng ta cũng biết trước được rồi là tin lành sẽ được truyền giao thông qua khổ nạn ạ. 그리고 이 복음은 진리이기 때문에 사실이기 때문에 반드시 전해야 하고요. Và bởi vì tin lành này chính là chân lý, là sự thật nên nhất định phải giao giảng ạ. 이 복음을 전하는 일이 하나님을 가장 기쁘시게 하는 일입니다. Việc giao giảng tin lành ạ là việc làm Đức Chúa Trời đẹp lòng nhất ạ. 그리고 하나님께서는 우리 마음을 감찰하시기 때문에요. Và bởi vì Đức Chúa Trời là đấng dò xét lòng của chúng ta, 우리 마음을 늘 일깨워 주셔서 또 복음 전할 수 있도록 nên 도와주십니다. là Ngài cũng liên tục đánh thức tấm lòng của chúng ta và giúp đỡ chúng ta để chúng ta có thể giao giảng tin lành ạ. 그래서 우리는 우리 하나님을 힘입어서 믿음으로 복음을 끝까지 전하는 겁니다. Vậy nên chúng tôi vẫn mạnh dạn trong Đức Chúa Trời giao truyền tin lành đến cùng bằng đức tin. 이런 내용들로 오늘 같이 좀 생각을 Ngày 해보겠습니다. hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu về những cái nội dung này ạ. 2절에 Trong câu 2. 너희 아는 바와 같이 우리가 먼저 빌립보에서 고난과 능욕을 당하였으나 Nhưng như anh em biết, dù đã chịu đau khổ và sỉ nhục tại Philip, 사도 바울과 동역자들이 데살로니가 지역에 가기 전에요. 빌립보 지역에서 복음을 전했습니다. trước khi sứ đồ Phaolô và các cộng sự của ông đến Tê-sa-li-ca để truyền giảng ạ, thì đã truyền giảng ở Philip trước ạ. 사도 바울이 밤에 환상을 봤는데요. Và ban đêm thì sứ đồ Phaolô được thấy một khải tượng ạ. 그 마게도니아 지역 유럽 그 사람 한 명이 이렇게 나타난 거예요. Có một
người châu Âu ở Macedonia đã xuất hiện ở trong khải tượng của ông 건너와서 우리를 도우라라는 그 구조 요청이 있었습니다. và đã cầu cứu là xin hãy qua đây để giải cứu chúng tôi, truyền giảng cho chúng tôi. 그래서 사도 바울은 그 환상을 본 후에 Vậy nên sau khi sứ đồ Phaolô thấy được khải tượng đó 그걸 하나님 뜻으로 알고 마게도니아 지역으로 가기를 힘썼습니다. thì ông đã biết đó chính là ý muốn của Đức Chúa Trời và ông đã gắng sức để đi qua Macedonia. 왜냐하면 하나님께서 그들에게도 복음을 전하라고 부르신 걸로 인정을 했거든요. Bởi vì sứ đồ Phaolô tiếp nhận rằng cái việc mà đi qua Macedonia để giao giảng tin lành cho họ như vậy, đó là ý muốn của Chúa. 우리도 그렇습니다. Và chúng ta cũng như vậy. 우리는 밤에 환상을 보지는 않습니다. Mặc dù chúng ta không nhìn thấy khải tượng, 근데 우리가 믿음의 눈으로 바라보면요. nhưng mà khi mà chúng ta đem theo con mắt của đức tin và nhìn 말씀을 듣고 영혼들을 바라보면 khi mà chúng ta nghe bài giảng và nhìn vào các linh hồn 전도해야 하는데 하는 마음이 듭니다. thì chúng ta sẽ có được cái tấm lòng là mình phải truyền giảng. 내가 저 사람에게 복음 전해야 되는데. Đáng ra mình phải truyền giảng cho cái người kia. 전도해야 되는데. Mình phải truyền giảng. 바울은요 그렇게 마음만 먹은 게 아니라 바로 떠났어요. Sứ đồ Phaolô không phải chỉ đem theo cái tấm lòng như vậy đó mà ông đã lập tức rời đi luôn ạ. 여러분 우리도 그렇습니다. Thưa mọi người, chúng ta cũng như vậy. 어떤 사람을 보면서 저 사람 내가 전도해야 되는데 하는 생각이 들잖아요. Chẳng phải là khi chúng ta nhìn vào một người nào đó thì chúng ta sẽ có cái suy nghĩ rằng người đó mình cũng cần phải truyền giảng. 그러면 하나님께서 그 사람을 내게 붙여주신 것이라고 생각하고 복음을 전하면 됩니다. Vậy thì chúng ta chỉ cần tiếp nhận rằng đó là linh hồn mà Chúa đã gắn cho mình. Vậy thì mình chỉ cần truyền giảng cho họ là được ạ. 하나님께서 우리에게 환상을 보여주시진 않아요. Đức Chúa Trời thì không cho chúng ta thấy khải tượng ạ. 오히려 말씀으로 더 완벽하게 우리에게 하나님 뜻을 알려주셨습니다. Mà ngược lại Đức Chúa Trời đã cho chúng ta biết được trọn vẹn cái ý muốn của Ngài là gì thông qua lời của Chúa ạ. 어떤 영혼을 보고 전도해야 되는데 저 사람 구원 받아야 되는데 하는 생각이 드셨다면 Nếu như khi chúng ta nhìn vào một linh hồn nào đó mà chúng ta có suy nghĩ rằng mình phải truyền giảng cho linh hồn đó và linh hồn đó phải nhận được sự cứu rỗi, 그 사람에게 복음 전하라고 우리를 부르신 거예요. thì điều đó có nghĩa là Đức Chúa Trời đang kêu gọi chúng ta để là hãy truyền ra tin lành cho linh hồn đó ạ. 사도 바울은 어쨌든 그 마게도니아 지역으로 갔습니다. Nói chung là sứ đồ Phaolô thì đã đi đến vùng Macedonia. 첫 번째 성이 빌립보였어요. Và thành đầu tiên đó chính là thành Philip ạ. 빌립보 지역에서 루디아라는 사람이 먼저 구원을 받습니다. Và tại khu vực Philip thì người đầu tiên đã nhận được sự cứu rỗi đó chính là Lydia. 그리고 루디아의 가족들도 구원을 받습니다. Và sau đó thì cả gia đình của Lydia cũng đã nhận được sự cứu rỗi. 그리고 또 이제 빌립보에서 어느 날 사도 바울이 기도를 하러 기도처로 가는데요. Và một ngày nọ thì ở tại vùng Philip này thì sứ đồ Phaolô có đi đến một chỗ để cầu nguyện ạ. 어떤 귀신 들린 여자가 사도 바울을 따라오면서 계속 외치는 거예요. Thì có một người phụ nữ bị quỷ ám cứ liên tục bám theo sau Phaolô rồi hét lên ạ. 이 사람들은 하나님의 복음을 전하는 사람들입니다. Người này chính là người truyền giáo đạo của Đức Chúa Trời, là người 하나님의 복음을, 하나님의 도를 전하는 là người 사람들입니다. truyền giao tin lành của Đức Chúa Trời, là người của Đức Chúa Trời. 사도 바울이 그 여자에게서 귀신을 쫓아내줍니다. Nên là sứ đồ Phaolô thì đã đuổi quỷ ra khỏi người phụ nữ này. 근데 그게 문제가 생겼어요. Nhưng mà đã phát sinh vấn đề. 왜냐하면 그 귀신 들린 여종을 점을 쳐서 주인들에게 돈을 벌게 해주는 여자였습니다. Bởi vì người phụ nữ bị quỷ ám này là người phụ nữ mà sẽ xem bói cho người khác để kiếm tiền về cho chủ ạ. 요즘도 점을 많이 보는데 그때도 점을 많이 봤어요. Gần đây thì người ta cũng xem bói nhiều và thời đó cũng xem bói ạ. 귀신 들린 사람은 과거를 아니까요. Tại vì là những người mà bị quỷ ám thì họ biết được quá khứ ạ. 귀신은 과거를 다 압니다. Tại vì ma quỷ thì nó biết hết những cái chuyện xảy ra trong quá khứ ạ. 그러니까 죽은 할아버지라든지 죽은 할머니 목소리를 그대로 흉내도 낼 수 있는 거예요. Và nó cũng có thể bắt chước y nguyên như cái giọng của ông hay bà quá cố của mình ạ. 가족들끼리만 알 수 있는 그 아주 은밀한 일을 알 수 있는 거예요. Và nó cũng có thể biết được cả những cái việc kín dấu mà chỉ có người nhà ở trong gia đình mới có thể biết ạ. 귀신이 실제로 귀신 들린 자에게 알려줍니다. Thực sự là ma quỷ nó đã nói cho cái người bị quỷ ám đó biết về điều đó ạ. 네, 그러니까 빌립보 지역의 많은 사람들이 그 여인을 통해서 이제 점을 보고 점을 봤던 거예요. Vậy nên là nhiều người ở vùng Philip này đã thông qua người phụ nữ bị quỷ ám này mà xem bói ạ. 근데 이제 귀신이 사도 바울에 의해서 쫓겨 나갔으니까요. Nhưng bởi vì bây giờ sứ đồ Phaolô đã đuổi quỷ ra khỏi người phụ nữ này, 그 귀신 들린 여종 주인들이 이제 더 이상 돈을 벌 수가 없는 겁니다. nên là chủ của cái người phụ nữ bị quỷ ám này bây giờ không thể kiếm được thêm tiền nữa. 화가 났어요. Nên là họ đã tức giận. 사도 바울을 고소했어요. Họ đã đi khởi tố sứ đồ Phaolô ạ.
결국 사도 바울은 매를 많이 받고 감옥에 Và 갔습니다. cuối cùng thì sứ đồ Phaolô đã bị đánh đòn nhiều ạ, và bị giam vào trong ngục ạ. 뿐만 아니라 깊은 옥까지 Và 들어갔습니다. không 깊은 những 감옥. thế còn bị giam trong ngục sâu ạ. 발에 이제 착고가 채이고요. Chân thì bị xiềng ạ, bị gông xiềng ạ. 제가 이 얘기 들으면서 우리 호화로 수용소가 생각이 났습니다. Khi mà thầy đọc cái câu chuyện, cái nội dung này thì thầy nhớ đến cái nhà tù hỏa lò ạ. 호화로 수용소는요, 프랑스 사람들이 베트남 독립 투사들, 독립운동하는 사람들을 고문하고 가두기 위해서 만든 곳인데요. Nhà tù hỏa lò là một cái nơi mà người ta đã làm ra để giam cầm những cái người mà khởi nghĩa cái cuộc độc lập ấy. 고문도 하고요. Cũng tra tấn á. 근데 거기서도 보면 특별한 방이 하나 있거든요. Và ở trong đó thì có một cái phòng đặc biệt ạ. 지옥 중의 지옥이라고 불리는 방입니다. Cái phòng đó thì được gọi là địa ngục của địa ngục ạ. 네. 다른 죄수들은 그래도 쉬는 시간에 밖에 나가서 햇빛이라도 볼 수 있습니다. Những tù nhân khác thì cũng có thời gian để được đi ra bên ngoài, xong rồi được thấy ánh sáng. 근데 그 방에 갇힌 사람들은 밖에 못 나와요. Nhưng mà những tù nhân nào mà bị giam ở trong căn phòng đó thì sẽ không thể ra ngoài được ạ. 방 한쪽 벽에는 이만한 그 벽이 뚫려 있습니다. 거기로 이제 공기나 햇빛이 들어오는 거예요. Và trong căn phòng đó thì chỉ có đục một cái lỗ vuông nhỏ thôi, và tại đó thì có không khí cho vào và ánh sáng đi vào. 시멘트 바닥인데요. là một cái nền bằng xi măng ạ. 이제 사람 발을 여기다 딱 착고에 채워두고 Xong rồi người ta để một cái gông của chân ạ, xong rồi để ở chỗ cái bàn chân đó và chặt vào để người ta không di chuyển được ạ. 여기가 발이면 이쪽으로 이렇게 바닥이 기울어져 있어요. 머리 쪽이. Nếu như mà chân ở phía này ạ thì cái nền nó sẽ xuôi xuống như thế này ạ. 네, 머리에 피가 쏠리면 힘들잖아요. Máu mà dồn lên não thì sẽ mệt mà đúng không ạ? 누워서요. 누워서. Nằm xuống ấy ạ. 그리고 용변도 그냥 그 자리에서 봐야 돼요. 소변 대변을. Rồi đi đại tiện hay tiểu tiện là đều phải đi ngay tại chỗ ở đó. 거기가 호화로 수용소에서도 감옥 중에 지옥 중에 지옥이라고 불리는 방입니다. Đó là căn phòng được gọi là địa ngục trong địa ngục ở tại nhà tù hỏa lò. 근데 사도 바울께서 복음 전하다가 깊은 옥에 갇힌 거예요. Và sứ đồ Phaolô thì trong lúc đang truyền giảng thì đã bị giam vào trong ngục sâu ạ. 매도 많이 맞고요. Cũng đã bị đánh đòn nhiều ạ. 그런데 그 일을 통해서 그 감옥 간수장이가 구원을 받습니다. Nhưng mà thông qua cái vụ việc đó thì viên cai ngục ở đó đã nhận được sự cứu rỗi. 그 간수장의 가족들도 구원을 받고요. Và viên quản ngục ở đó cũng, gia đình của viên quản ngục đó cũng đã nhận được sự cứu rỗi. 그래서 루디아와 그 빌립보 간수와 가족들이 빌립보 교회 초창기 멤버가 되는 겁니다. Thế nên là gia đình của Lydia và viên quản ngục cùng với gia đình của viên quản ngục này đã trở thành những người đời đầu nhận được sự cứu rỗi ở tại vùng Philip ạ. 예, 이게 우리가 먼저 빌립보에서 당한 고난과 능욕입니다. Đây chính là dù đã chịu đau khổ và sỉ nhục tại Philip ạ. 그리고 뿐만 아니라 많은 싸움도 있죠. 복음을 말하기까지는. Và không những thế thì còn có nhiều những cuộc chiến để cho đến khi có thể nói được với Tin lành ạ. 왜냐면요. Tại vì ạ, 이 사도 바울이 빌립보에서 복음을 전하기 전에도 복음 전하는 것 때문에 많은 고난을 받았습니다. tại vì trước đó để truyền giao được Tin lành, sứ đồ Phaolô cũng đã chịu nhiều những cái sự chống đối và bị bắt bớ nhiều ạ. 그러니까 사도 바울이 유대인들이 모여 있는 회당에 들어가서 복음을 전했는데요. Sứ đồ Phaolô đã đi vào nhà hội của những người Do Thái nhóm lại để truyền giao lời của Chúa, truyền giao Tin lành. 그 바울의 복음 전하는 말씀을 듣고 구원받은 사람도 있었지만 Mặc dù cũng có những người đã nhận được sự cứu rỗi khi nghe lời sứ đồ Phaolô giao giảng về Tin lành, 반대하는 사람도 있었어요. nhưng cũng có những người phản đối ạ. 예. 이 사도행전 13장에 보면 비시디아 안디옥에서 바울이 복음 전한 내용이 나옵니다. Và nếu chúng ta xem ở trong sách Công vụ các sứ đồ đoạn 13 thì có xuất hiện cái nội dung mà sứ đồ Phaolô đã đi giao giảng Tin lành ở Antioch xứ Pisidia. 거기서 이 사도 바울의 복음에 반대한 사람들이 그 지역의 높은 사람들을 선동해서 바울을 쫓아내려고 합니다. Những cái người mà chống đối sứ đồ Phaolô ở tại đó thì họ đã xúi giục cả những người cấp cao ở đấy để kích động dân chúng ạ. 그래서 이제 바울이 이고니아 지역으로 가서 또 회당에 들어가서 복음을 전하는데요.
Rồi sau đó thì sứ đồ Phaolô đã đi đến vùng Iconi để rồi lại vào nhà hội, xong rồi giao giảng tin lành ở đó. 거기서도 유대인들이 복음 듣기 싫어한 유대인들이 사람들을 선동해서 사도 바울에게 돌을 던지려고 했습니다. Rồi tại đó thì những cái người Do Thái ghét nghe tin lành đó thì cũng đã xúi giục và kích động dân chúng để ném đá vào Phaolô ạ. 예, 그래서 바울이 거기서 복음을 전하고 이제 루스드라로 가거든요. Rồi sau khi Phaolô giao giảng tin lành ở đó thì đã đi đến một vùng là Lystra ạ. 근데 루스드에서 복음을 전했을 때요. Và khi truyền gia tin lành ở Lystra, 아까 안디옥이랑 그 이고니아에서 사도 바울을 죽이려 했던 사람들이 실제로 거기까지 와서 바울에게 돌을 던집니다. và tại đây thì thậm chí cả những người Do Thái đã từng chống đối sứ đồ Phaolô ở tại Antioch và Iconi đã đến tận vùng Lystra này để bắt bớ Phaolô và ném đá Phaolô ạ. 실제로 바울이 거기서 돌을 맞고 죽은 것처럼 됐어요. Thậm chí là 의식을 잃었어요. trên thực tế là tại đó Phaolô đã bị họ ném đá chết và ném đá tưởng chừng như đã chết và ngất xỉu đi ạ. 그러니까 이제 또 데살로니가 지역에서 유대인 회당으로 들어가려고 했을 때에 그때 기억이 났을 겁니다. Rồi sau đó thì Phaolô lại đi vào nhà hội. 네. 네, 데살로니가 지역에 또 복음을 전하러 갔거든요. Sứ đồ Phaolô lại đi đến vùng Thessalonica để truyền giảng ạ. 그러니까 유대인 회당에 들어가면 Nhưng mà nếu như mà đến nhà hội của người Do Thái 사도 바울이 복음을 전하면요. và sứ đồ Phaolô lại tiếp tục giao giảng tin 또 lành 어떤 일이 벌어질지 이미 예상이 되는 거예요. thì sứ đồ Phaolô cũng dự tính trước được là sẽ có chuyện gì xảy ra với mình ạ. 복음을 전함으로 핍박을 받을 거고 Sẽ bị bắt bớ bởi vì mình truyền giao tin lành 또 고통을 받을 수 있는 겁니다. và mình cũng có thể chịu đau đớn ạ. 그러니까 인간적인 두려움이 들 수 있잖아요. Vậy nên sứ đồ Phaolô cũng có thể là sẽ cảm thấy sợ hãi về mặt thể xác ạ. 핍박과 고난을 좋아하는 사람은 없습니다. Không có ai đi thích bị bắt bớ hay là bị khổ nạn như vậy. 근데 바울은 그 두려움과 싸워서 이겼습니다. Nhưng mà sứ đồ Phaolô đã chiến đấu với cái Nỗi sợ đó. chiến thắng ạ. 그러니까 이제 복음을 말할 수 있었던 것이죠. Vậy nên là ông mới có thể nói ra về tin lành như vậy. 여러분, 우리가 복음을 말하지 못하는 이유 중에 하나가 바로 두려움입니다. Thưa mọi người, một trong những cái lý do mà chúng ta chưa nói ra được về tin lành đó là bởi vì sợ hãi ạ. 혹시 내가 복음을 전해서 안 좋은 소리를 들을까 봐요. Bởi vì lo sợ rằng nếu như mình giao giảng tin lành như thế vậy thì mình sẽ phải nghe lại những cái lời không hay. 아니면 내가 복음을 전해서 어떤 다툼이 생길까 봐요. Hay là lo sợ rằng nếu mình truyền ra tin lành thì sẽ xảy ra mâu thuẫn. 아니면 내가 복음을 전해서 다른 사람에게 이상한 사람으로 평가를 받을까 봐요. Hoặc là lo sợ rằng nếu như mình truyền ra tin lành như thế vậy thì sẽ bị người ta thấy mình là kỳ lạ rồi bị người ta đánh giá không tốt. 아니면 내가 복음을 전해서 관계가 틀어질까 봐요. Hoặc lo sợ rằng nếu mình truyền ra tin lành thì mối quan hệ của mình với người đó sẽ bị rạn nứt. 네, 그런 두려움이 있습니다. Có những cái nỗi sợ như vậy. 근데 관계가 틀어지는 게 두려운 일입니까? 그 사람이 지옥 가는 게 또 두려운 일입니까? Nhưng mà cái việc mà bị rạn nứt mối quan hệ là điều đáng sợ hay là cái việc mà người đó đi xuống địa ngục mới là điều đáng sợ à? 그러니까 우리가 두려움과의 싸움에서 지면요. Nếu như mà chúng ta bị bại trận ở trong cuộc chiến với nỗi sợ hãi 예, 복음을 말할 수가 없는 thì 겁니다. chúng ta sẽ không thể nào mà giao giảng về tin lành được ạ. 또 어떤 싸움이 있습니까? Và có sự chống đối gì nữa à? 많은 싸움 중에 복음을 말했는데 우리에게 어떤 싸움이 있습니까? Đã nói về tin lành giữa nhiều chống đối như vậy thì chúng ta có những sự chống đối gì nữa ạ? 여러분들은 복음을 전하기 전에 어떤 갈등, 어떤 싸움을 하십니까? Trước khi mọi người truyền ra tin lành như thế vậy thì đã trải qua những cái những cái cuộc chiến và những cái sự chống đối gì ạ? 예, 육신과의 싸움도 있습니다. Đã có cái cuộc chiến với xác thịt ạ. 우리 육신은 고난을 싫어합니다. Xác thịt của chúng ta thì ghét khổ nạn ạ. 쉬고 싶습니다. Muốn nghỉ ngơi ạ. 편하고 싶습니다. Muốn được thoải mái ạ. 그래서 게을러지기도 하죠. Vậy nên là đôi khi cũng trở nên lười biếng. 그 육신과의 싸움에서 지면 또 복음을 말 못하는 겁니다. Và nếu như mà bị thua cái xác thịt này thì sẽ lại không thể nói về tin lành được ạ. 또 악한 싸움과도 싸움을 해야 됩니다. Và chúng ta cũng phải chiến đấu trong cái cuộc chiến gian ác ạ. 악한 생각이요. Đó là những cái suy nghĩ gian ác ạ. 악한 생각은요, 불신입니다. Những cái suy nghĩ gian ác đó là cái sự bất tín ấy. 하나님을 믿지 못하는 겁니다. Đó là việc không có tin vào được Đức Chúa Trời ấy. 우리 아버지가 진짜 구원받을 수 있을까? Liệu bố mình có thể nhận được sự cứu rỗi hay không? 내 가족들이 진짜 구원받을 수 있을까? 안 Rồi 될 liệu 거야. gia đình của mình có thực sự nhận được sự cứu rỗi hay không? 그게 악한 생각입니다. Đấy là những cái suy nghĩ gian ác đấy. 예, 그 생각에 지면 복음 말 못합니다. Nếu như mà chúng ta bị thua những cái suy nghĩ đó thì chúng ta sẽ không thể nói ra tin lành được ạ. 또 우리에게 죄와의 싸움이 있습니다. Và chúng ta còn có cái cuộc chiến với tội lỗi nữa. 죄는
tội lỗi ạ, 자원하는 마음을 빼앗아갑니다. nó cướp mất đi cái tinh thần tự nguyện ạ, 주님 뜻대로 살고자 하는 마음을 빼앗아갑니다. và nó cướp mất đi cái tấm lòng muốn sống vì Chúa ạ. 그러니까 복음을 말하지 못하게 되는 거예요. Nên là trở nên không còn nói về Tin lành nữa. 죄와 싸움에서 지면요. Nếu như mà chúng ta thua trong cuộc chiến với tội lỗi thì sao? 또 세상과의 싸움도 있습니다. Cũng có cái cuộc chiến với thế gian nữa ạ. 누구든지 세상을 사랑하면 아버지의 사랑의 구속이 있지 아니하니. Bất cứ ai yêu thương thế gian thì tình yêu thương của Đức Chúa Cha không ở trong người ấy ạ. 여러분, 왜 하나님께서 세상과 세상 것을 사랑하지 말라고 하셨을까요? Tại sao Đức Chúa Trời nói rằng là chớ yêu thế gian cùng những gì trong thế gian ạ? 너무 치명적인 결과가 있기 때문이에요. Bởi vì có một cái kết quả chí mạng nên mới 세상을 thế ạ. 사랑하면 Nếu như yêu thương thế gian 아버지의 사랑이 그 안에 있지 않습니다. thì tình yêu của Đức Chúa Cha sẽ không ở trong người ấy ạ. 우리 신앙생활의 동력은 아버지 사랑, 하나님에 대한 사랑입니다. Động cơ và động lực để chúng ta thực hiện đời sống đức tin đó chính là tình yêu thương của Cha, tức là tình yêu thương của Đức Chúa Trời ạ. 그러니까 신앙생활은요, 그 사랑에 보답하는 생활이잖아요. Chẳng phải đời sống đức tin là đời sống báo đáp tình yêu thương đó hay 근데 sao? 세상을 사랑함으로 하나님 사랑하는 마음이 식어버리니까요. Nhưng mà bởi vì cái tấm lòng yêu thương thế gian mà yêu thích những cái thứ của thế gian đã khiến cho lòng yêu mến Chúa nguội đi rồi. 하나님을 위해서 수고하고 싶지 않은 거예요. Nên là không muốn chịu vất vả vì Chúa nữa. 여러분, 찬송은 하나님 사랑 없이도 할 수 있습니다. Thưa mọi người, dù không yêu thương Đức Chúa Trời thì vẫn có thể hát thánh ca. 내가 좋아서 할 수 있습니다. Bởi vì mình thích nên là mình cũng có thể hát. 봉사도요, 하나님 사랑 없이도 할 수 있습니다. Và việc phục vụ cũng như vậy ạ. Dù không có tình yêu thương của Đức Chúa Trời vẫn có thể phục vụ ạ. 내가 좋아서 할 수 있어요. Bởi vì mình thích thì mình có thể phục vụ. 나를 드러내려고 할 수도 있어요. Và cũng có thể phục vụ như vậy là để bày tỏ, thể hiện mình ra. 근데 전도는 핍박이 예상되는 거거든요. Nhưng việc truyền giảng thì đoán trước được là có bắt bớ. 전도는 고난이거든요. Bởi vì việc truyền giảng là khổ nạn ạ. 그러니까 이거 하나님 사랑이 없으면요, 끝까지 할 수 없는 거예요. Vậy nên nếu như không có tình yêu thương của Đức Chúa Trời thì sẽ không thể thực hiện đến cùng ạ. 그러니까 세상에 지면 Nếu như thua thế gian 복음을 말하기 어렵습니다. thì rất khó để có thể nói về Tin lành ạ. 우리 형제자매님들은 싸우고 계십니까? 타협하고 계십니까? Các anh chị em chúng ta đang chiến đấu, đang chống đối lại hay là đang thỏa hiệp với nó ạ? 죄와의 싸움, Cuộc chiến với tội lỗi, 악한 생각과의 싸움, cuộc chiến với những suy nghĩ giàn ác, 육신과의 싸움, cuộc chiến với xác thịt. 이런 싸움들에서 우리가 지면요, Nếu như chúng ta bị bại trận trong những cuộc chiến này 복음 말 못합니다. thì chúng ta sẽ không thể nói ra lời Tin lành được ạ. 사도 바울께서는 사도 많은 바울. 싸움 중에 하나님의 복음을 너희에게 말하였노라. Có nói rằng chúng tôi vẫn mạnh dạn để giao truyền cho anh em Tin lành của Đức Chúa Trời giữa nhiều chống đối ạ. 사도 바울이라고 왜 두려움이 없으셨겠어요? Sứ đồ Phaolô lại không có sự sợ hãi sao ạ? 왜 사도 바울이라고 쉬고 싶은 마음이 없으셨겠어요? Rồi tại sao mà sứ đồ Phaolô lại không có, chẳng lẽ lại không có cái tấm lòng muốn nghỉ ngơi sao? 그 전까지도 충분히 복음 전했으니까 이만하면 됐다라고 할 수도 있거든요. Bởi vì cũng có thể nói rằng trước đó từ trước đến giờ mình đã truyền giảng vất vả như vậy rồi nên bây giờ đến mức này là được rồi, mình có thể nghỉ ngơi. 바울은 그러지 않았습니다. Nhưng mà sứ đồ Phaolô không có như vậy ạ. 나는 날마다 죽노라. Mỗi ngày tôi chết ạ. 죄 앞에서 그냥 죽어버리고 Giết chết mình trước tội lỗi ạ. 세상 유혹 앞에서 Chết trước cả những cái cám dỗ của thế gian 육신의 악한 생각 앞에서 và giết chết mình trước cả những cái suy nghĩ giàn ác của 그냥- xác thịt ạ. 자기 생각을 지웠고 그냥 자기를 부인했습니다. Xóa bỏ những cái suy nghĩ của mình và chối bỏ chính bản thân mình đi ạ. 그래서 바울 사도는 하나님의 복음을 정말 말할 수 있었어요. Vậy nên là sứ đồ Phaolô mới có thể thực sự nói về Tin lành được ạ. 여러분, 복음 전하는 일은 반드시 고난 가운데 이루어집니다. Thưa mọi người, cái việc giao giảng Tin lành đó nó sẽ được thực hiện giữa khổ nạn ạ. 여기 접어두시고요. Chúng ta kẹp sách này lại 디모데후서 1장입니다. và mở sách Timôthê 2 đoạn 1. Timôthê 2 1장 đoạn 1 ạ. 8절 Câu 8 ạ. 같이 읽겠습니다. Câu 8 á, chúng ta cùng đọc với nhau ạ. 그러므로 Vậy con chớ 내가 hổ thẹn 우리 khi làm 주의 chứng về 증거와 Chúa chúng 또는 ta, 주를 위하여 nhưng 갇힌 cũng 자 đừng 된 hổ thẹn về 나를 ta, 부끄러워 người tù của 말고 Ngài, 오직 nhưng hãy cậy 하나님의 về năng 능력을 Đức Chúa Trời, 좇아 cùng ta chịu 복음과 khổ vì 함께 Tin lành. 고난을 받으라. 복음과 함께 고난을 받으라. Cùng ta chịu khổ vì Tin lành ạ. 예, 복음을 전하는 일에는 반드시 고난이라는 게 따라옵니다. Trong công tác truyền giao Tin lành nhất định sẽ có khổ nạn đi kèm ạ. 2장
Đoạn 2, 9절입니다. câu 9 ạ. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc nhé. 복음을 인하여 내가 죄인과 죄인과 같이 매이는 데까지 고난을 받았으나 하나님의 말씀은 매이지 아니하니라. 예. 실제로 사도 바울은 복음 전하는 것 때문에요. 아까 빌립보에서도 죄인처럼 죄인과 같이 매이는 데까지 고난을 받았습니다. Và trên thực tế, bởi vì truyền giao tin lành mà sứ đồ Phaolô đã bị bạc đãi như một tội nhân, giống như là bị bắt ở Philip, giam cầm ở Philip vậy. 이 디모데후서를 쓰고 있을 때도 사도 바울은 감옥에서 복음 전하는 것 때문에 감옥에 갇혀서 지금 쓰고 있는 거예요. Cái cả lúc mà viết cái bức thư này như vậy là sứ đồ Phaolô đã bị bắt giam ở trong ngục bởi vì truyền giao tin lành và viết cái bức thư này đấy. 여러분, 복음은 예수님께서 죽음으로 완성하신 복음입니다. Thôi mọi người, tin lành là cái mà Đức Chúa Giêsu đã hoàn thành nó bởi cái chết ạ. 예수님의 고통과 수고와 Bởi sự 저주로 완성이 됐어요. nó đã được hoàn tất nhờ sự vất vả, sự đau đớn và sự chịu sỉ nhục của Đức Chúa Giêsu ạ. 그리고 이 복음을 전했던 분들이요, Và những người đã truyền ra tin lành ạ, 정말 고난을 많이 받으셨습니다. thực sự họ đã gặp rất nhiều hoạn nạn ạ. 사도 바울께서는 목 잘려 죽으셨습니다. Sứ đồ Phaolô đã bị chém đầu chết ạ. 사도 베드로는 십자가에 거꾸로 못 박혀서 Và 돌아가셨습니다. sứ đồ Phi-e-rơ thì đã bị treo ngược trên thập tự giá và chết ạ. 2000년 동안 6천만 명의 순교자가 있다고 합니다. Và người ta có nói rằng là trong suốt 2.000 năm qua đã có 60 triệu cơ đốc nhân đã bị giết hại. 그러니까 복음은 고난과 함께 전해지니까요. Tại vì tin lành được truyền giao đi kèm với khổ nạn như vậy. 내가 이 복음을 듣고 믿기까지 Để cho đến khi mình được nghe tin lành này và tin vào tin lành này 정말 많은 분들이 수고와 고난을 당하신 거예요. thì đã thực sự có rất nhiều người chịu vất vả và hy sinh rồi. 그분들이 많은 싸움을 하셨던 겁니다. Họ cũng đã trải qua nhiều cuộc chiến ạ. 왜냐하면 이 복음을 지키고 전해 주시려고요. Bởi vì để giữ vững tin lành này và truyền ra tin lành này đi ạ. 여러분, 우리는 지금 이 고난 때문에 어떤 수고와 고난을 당하고 있습니까? Thưa mọi người, hiện tại mình đang chịu cái sự vất vả và chịu khổ nạn gì vì truyền ra tin lành ạ? 혹시 우리를 통해서, 나를 통해서 복음이 전해지고 있지 않다면요, Nếu như thông qua mình mà tin lành đang không được truyền giao đi, 그건 우리가 고난과 핍박을 받고 있지 않기 때문입니다. thì đó là bởi vì chúng ta đang không có chịu sự bắt bớ và khổ nạn đấy ạ. 육신과의 싸움에서 지고 있고, Vẫn đang bị thua cái xác thịt này, 세상과의 싸움에서 지고 있고, bị thua với cuộc chiến với thế gian này, 죄와의 싸움에서 지고 있고요, đang bị thua cái cuộc chiến với tội lỗi ạ. 두려움과의 싸움에서 지고 있기 때문에 Và cũng bởi vì đang bị thua cái cuộc chiến với nỗi sợ hãi, 우리가 복음을 말하지 못하고 있는 겁니다. nên là chúng ta đang không nói được về tin lành ạ. 그러면 우리를 통해서 구원받는 역사는 일어나지 않습니다. Vậy thì thông qua chúng ta, công tác cứu rỗi này sẽ không có được diễn ra. 어떻게 하시겠습니까? Mọi người tính làm thế nào đây ạ? 복음을 깨달으셨는데 어떻게 하시겠습니까? Mọi người đã nhận biết ra tin lành rồi thì mọi người tính làm thế nào đây ạ? 하나님 사랑을 받으셨는데 어떻게 하시겠습니까? Đã biết ra tình yêu thương của Đức Chúa Trời rồi thì mọi người sẽ làm thế nào đây ạ? 자, 복음 전하는 일에는 분명히 고난이 있습니다. Trong công tác truyền giao tin lành nhất định sẽ có khổ nạn ạ. 그럼에도 불구하고 우리는 복음을 전할 수 있습니다. Dù như vậy chúng ta vẫn có thể truyền giao tin lành được ạ. 복음을 전해야만 합니다. Tin lành phải được truyền giao đi ạ. 왜냐면요, Tại vì sao ạ? 우리는 이미 알고 있습니다. Tại vì chúng ta biết rồi ạ. 복음은 고난을 통해서 전해진다라는 걸 우리가 모르는 게 아니에요. Không phải là chúng ta không biết là tin lành sẽ được giao giảng đi thông qua khổ nạn đâu ạ. 우리 데살로니가 전서 2장 Chúng ta mở lại sách Tê-sô-lê-ca nhất đoạn 2. 2절. Câu 2 ạ. 너희 아는 바와 같이. Nhưng như anh em biết, 예, 데살로니가 교회 성도들은요, 사도 바울이 빌립보 지역에서 감옥에 가서 복음 전했던 거 알고 있습니다. vâng, các thánh đồ ở Tê-sô-lê-ca biết được rằng sứ đồ Phaolô trong lúc truyền giao tin lành ở Philip đã bị bắt vào trong nhà tù ở Philip rồi ạ. 빌립보 지역에서 사도 바울이 어떤 고난을 받아서 교회가 세워졌는지 알고 있습니다. Và những thánh đồ ở đây cũng biết được rằng là sứ đồ Phaolô đã chịu những cái sự bắt bớ và khổ nạn như thế nào ở Philip và hội thánh đã được xây dựng như thế nào. 예, 우리도 복음 전해야 된다 모르는 건 아닙니다. Chúng ta phải giao giảng tin lành ạ. Không phải là chúng ta không biết điều đó. 답은 알고 있습니다. Chúng ta biết đáp án rồi ạ. 근데 왜 우리는 복음을 전하지 않고 있다면 그 이유가 무엇입니까? Nhưng mà nếu như chúng ta đã không truyền giao tin lành đó thì cái lý do đó là gì ạ? 우리가 악하기 때문입니다. Bởi vì chúng ta gian ác ạ.
게으르기 때문입니다. Bởi vì chúng ta lười biếng ạ. 이유는 간단해요. Lý do đơn giản vậy thôi ạ. 우리가 답을 모르는 게 아니에요. Chứ không phải chúng ta không biết đáp án ạ. 알면서도 전하지 않고 있는 것은 악한 거잖아요. Trong khi bản thân mình biết nhưng mà lại không có truyền giao như thế vậy thì đó là điều ác còn gì ạ. 해야 하는 걸 알면서도 안 하는 게 게으름이잖아요. Biết là việc mình cần phải làm là gì rồi mà lại không làm thì đó là lười biếng còn gì ạ. 예수님께서 악하고 게으른 종아라는 말씀하셨습니다. Đức Chúa Giêsu đã nói cái lời như thế này: hỡi đầy tớ gian ác, akako, 게으른. hỡi đầy tớ gian ác và lười biếng kia. 예, 게으른 게 악한 거예요. Cái việc lười biếng á, chính là gian ác đấy ạ. 여러분, 복음을 전하는 것은 은사가 아닙니다. Thưa mong cái việc truyền giao tin lành này thì không phải là ân tứ ạ. 하나님은 모든 사람들에게 구원받은 모든 그리스도인들에게 복음 전할 수 있는 말씀을 주시고 힘을 주시고 능력을 주십니다. Đức Chúa Trời Ngài ban cho tất cả các cơ đốc nhân lời của Chúa có sức lực và sự khôn ngoan để các cơ đốc nhân này có bất cứ ai cũng có thể giao giảng tin lành cho người khác ạ. 여러분, 우리가 알고 있는데 실천하지 않으면 어떻게 되는지 아십니까? Mọi người có biết được rằng biết nhưng mà lại không thực hiện thì sẽ ra sao không ạ? 양심이 약해집니다. Lương tâm sẽ trở nên 양심이 더러워집니다. vấy bẩn ạ. Lương tâm sẽ bị yếu đi ạ, bị mất sự nhạy cảm. 고린도전서 8장이에요. Ở trong sách Cô-đinh-tô nhất đoạn 8 우상에 대한 습관이 있는 사람들이 이거 먹으면 안 되는 줄 알면서도 먹었습니다. thì những cái người mà có thói quen hay thờ thần tượng ấy, thì biết được rằng là không được ăn cái này nhưng mà vẫn cứ ăn ạ. 형제자매들 앞에서 먹었을까요? 혼자 몰래 먹었을까요? Vậy thì là những cái người này là ăn ở trước mặt các anh chị em hay là ăn lén lút ạ? 몰래 먹었을 겁니다. Chắc là ăn lén lút đấy. 그래서 양심이 약해지고 더러워진다라고 하셨거든요. Vậy nên là lương tâm mới bị yếu đi và trở nên vấy bẩn ạ. 우리가 알고 있는 것을 습관적으로 행하지 않게 되면 그게 습관이 되고 인격이 돼요. 다시 말해주세요. 알고 있는 걸 행하지 않으면 Nếu như chúng ta không thực hiện những cái điều mà chúng ta biết ạ, 그게 반복되면요. và cái việc đó cứ lặp đi lặp lại 습관이 됩니다. thì nó sẽ trở thành thói quen. 그리고 습관이 오래되면 인격이 됩니다. Và thói quen mà cứ kéo dài lâu như vậy thì nó sẽ thành nhân cách ạ. 간증과 삶이 다른 겁니다. Lời làm chứng với cả đời sống thực tế thì khác nhau ạ. 말과 행동이 다른 겁니다. Lời nói hành động với lời nói khác biệt nhau. 간증을 지키지 않는 거예요. Không có tuân giữ cái lời làm chứng của mình. 거짓말이 반복되는 겁니다. Cứ lặp đi lặp lại cái việc nói dối ạ. 예, 그러면 양심이 점점점 무뎌지겠죠. Thế thì lương tâm sẽ dần dần trở nên bị chai lì ạ. 그런 사람이 되는 거예요. Trở thành những người như vậy luôn ạ. 우리도 그렇게 될 수 있어요. Chúng ta cũng có thể trở nên như vậy ạ. 복음 전해야 되는 거 알면서도 Trong khi biết là mình phải truyền ra tin lành 전하지 않으면 nhưng mà mình lại không giao giảng 거기에 익숙해집니다. thì mình sẽ trở nên quen thuộc với cái việc đó. 마음이 굉장히 무뎌지는 거예요. Mà tấm lòng của mình hoàn toàn trở nên bị tấm lòng của mình trở nên bị chai lì rất nhiều ạ. 또 우리가 복음을 전해야 되는 이유는 이 복음이 진실이기 때문에, 진리이기 때문이에요. Và cái lý do mà chúng ta cần phải giao giảng tin lành nữa đó là bởi vì tin lành này chính là chân lý, là sự thật ạ. 3절입니다. Câu 3. 데살로니가전서 2장 3절. Tê-sê-lê-ca nhất đoạn 2 câu 3. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc nhé. 우리의 이 권면은 của chúng tôi 간사에서나 không xuất phát 부정에서 từ 난 sự 것도 sai lầm, 아니요 cũng không có 괴계에 ý đồ 있는 xấu 것도 xa hoặc 아니라. để lừa dối ai. 우리의 권면, 우리가 이렇게 복음을 전하고 권면하는 것은 악한 의도로 하는 게 아니에요. Vâng, cái việc mà chúng ta giao giảng, việc mà chúng ta khuyên nhủ họ như vậy không xuất phát từ cái ý xấu hay từ sự sai lầm đâu ạ. 진실이기 때문에, 진리이기 때문에 전하는 겁니다. Mà bởi vì cái nội dung giao giảng đó là sự thật, là chân lý nên là mới giao giảng như vậy. 상대방이 듣기 싫다고 해도요. Cho dù đối phương có nói là không thích nghe thì 그만하라고 해도요. cho dù đối phương có nói là hãy dừng. 진리니까 전하는 겁니다. Nhưng bởi vì đây tin lành là chân lý nên mới giao giảng ạ. 진리를 알지니 진리가 너희를 자유케 하리라. Các ngươi sẽ biết chân lý và chính chân lý sẽ giải phóng các ngươi ạ. 여러분, 구원받지 못한 사람들은 거짓말에 속고 살고 있습니다. Thì mọi người, những người chưa nhận được sự cứu rỗi thì họ đang sống ở trong cái việc lừa dối, nói dối, 죽으면 끝이고 lừa dối chính mình ấy. Tức là chết là hết ạ. 천국 지옥이 없고 Họ nghĩ rằng chết là hết rồi, không có thiên đàng và địa ngục. 다른 종교를 믿어도 극락에 갈 수 있고 Nếu mà tin vào những cái tôn giáo khác thì có thể đến nơi cực lạc ạ. 아니면 천국 가기 위해서 뭐 금식 기도하고 Hoặc là để có thể lên được thiên đàng thì phải ăn kiêng cầu nguyện, 새벽 기도하고 phải cầu nguyện vào sáng sớm.
진리를 모르니까 그렇게 사는 거잖아요. Bởi vì họ không biết đến chân lý nên họ mới sống như vậy, đúng không ạ? 진실을 모르니까요. Bởi vì họ không biết cái sự chân thật là gì ạ. 이 복음만이 진리입니다. Chỉ có mỗi tin lành mới là chân lý ạ. 성경이 진리입니다. Kinh Thánh chính là chân lý ạ. 우리가 전하는 것은 진리입니다. Những điều chúng ta đang giao giảng là chân lý ạ. 이 진리, 진실을 알아야 사람들이 자유함을 얻을 수 있어요. Con người phải biết đến chân lý, biết đến sự thật này, chân thật này thì mới có thể sống tự do được ạ. 거짓으로부터요. Được giải phóng khỏi cái sự giả dối ạ. 우리가 진실을 알고 있잖아요. Cho phải chúng ta biết được chân lý hay sao ạ? 사람들은 수고하고 무거운 짐을 지고 살고 있습니다. Con người ta thì đang sống ở trong cái sự lao khổ và cực nhọc và gánh nặng ạ. 예수님을 통한 구원을 모르고 있습니다. Và họ cũng không biết đến Đức Chúa Giêsu thông qua tin lành. 진리도 모릅니다. Họ cũng không biết 복음도 chân lý, 모릅니다. không biết tin lành, 평강의 길도 모릅니다. cũng không biết cái con đường được bình an ạ. 그러니까 속고 살고 있는 거잖아요. Vậy nên mới đang sống mà bị ma quỷ lừa dối. 원래 우리도 전에는 속은 자였습니다. Vốn dĩ trước đó chúng ta cũng là những người sống ở trong sự lừa dối ạ. 진리를 몰랐어요. Bởi vì không biết được chân lý là gì ạ. 마귀 거짓말에 속았어요. Bị ma quỷ lừa dối, bị lừa dối bởi lời của ma quỷ ạ. 죽으면 끝이지. Chết là hết chứ có gì. 착하게 살아야 천국 가지. Phải sống hiền lành thì mới lên được thiên đàng chứ. 예, 마귀가 만들어낸 거짓말입니다. Đấy là những cái lời nói dối do ma quỷ nó nói ra. 우리는 진실을 알고 있습니다. Chúng ta thì biết đến chân lý, biết đến sự chân thật ạ. 상대방이 싫다 그래도 말을 해줘야 되는 Nên 거예요. là dù đối phương có nói là không thích đi cho nữa, chúng ta vẫn phải nói ra. 생각을 해보십시오. Mọi người hãy nghĩ mà xem ạ. 어머니가 말기에 암에 걸렸습니다. Ví dụ mẹ mình đã mắc bệnh ung thư giai đoạn cuối, 수술을 해야 살 수 있어요. mẹ phải phẫu thuật thì mới sống được ạ. 근데 엄마가 수술 안 한다 그래요? Nhưng mà mẹ nói rằng mẹ sẽ không phẫu thuật đâu. 수술 안 해도 괜찮아. Dù mẹ không phẫu thuật cũng không sao đâu. 어떻게 자녀된 여러분들은 그러면 포기하시겠습니까? Nếu vậy thì con cái như mọi người thì sẽ từ bỏ khi mẹ nói vậy à? 그래 어머니 수술하지 마세요. Được rồi, thế thôi mẹ đừng phẫu thuật nữa. 예, 우리는 그렇게 말 안 할 겁니다. Có lẽ chúng ta sẽ không nói như vậy ạ. 어머니와 싸워서라도 어머니 수술받게 할 겁니다. Chắc chắn là chúng ta sẽ phải chiến đấu với mẹ đến cùng để mà cho mẹ phải phẫu thuật ạ. 그래 엄마가 살거든요. Bởi vì phải vậy thì mẹ mới có thể sống ạ. 복음은요, Tin lành thì sao ạ? 영원한 생명을 얻는 겁니다. Nhờ tin lành mà người ta sẽ có thể nhận được sự sống đời đời ạ. 예, 진실을 알려줘야죠. Chúng ta phải cho họ biết đến chân lý chứ ạ. 그리고 4절입니다. Cho câu 4 nữa. 우리가 복음을 계속해서 전할 수 있는 이유는요. Lý do mà chúng ta có thể liên tục giao giảng tin lành được đó là gì ạ? 오직 하나님의 옳게 여기심을 입어 복음 전할 부탁을 받았으니. Trái lại, chúng tôi đã được Đức Chúa Trời thử nghiệm và ủy thác tin lành. 예, 하나님께서 우리에게 복음을 전하라고 부탁을 하셨습니다. Đức Chúa Trời thì đã ủy thác, tức là đã nhờ vả chúng ta giao giảng tin lành. 구원받기 전에 우리는요, 이 복음과 전혀 상관없이 살던 사람들이었어요. Trước khi nhận được sự cứu rỗi, chúng ta là những người sống một cái đời sống không có liên quan gì với tin lành. 그런데 우리가 하나님의 은혜로 복음을 듣고 구원을 받게 됐습니다. Nhưng mà nhờ ân điển của Đức Chúa Trời mà chúng ta được nghe tin lành, tin nhận tin lành và đã nhận được sự cứu rỗi. 그리고 이 귀한 복음을 우리에게 전하라고 맡기신 거예요. Và Chúa đã ủy thác cho chúng ta là hãy truyền giao cái tin lành quý giá này đi ạ. 그분의 부탁이라면 Nếu như đó là cái lời ủy thác của đấng ấy, 해야 되지 않겠어요? thì chẳng phải chúng ta phải làm hay sao? 우리가 부부간에도 어떤 부탁을 하면 들어줍니다. Giữa vợ chồng với nhau nếu mà nhờ vả nhau cái gì thì cũng sẽ thực hiện trò, đúng không ạ? 자식이 부탁하면 부모님들은 들어줍니다. Nếu mà con cái nhờ vả gì đó thì bố mẹ cũng sẽ thực hiện trò. 형제자매들끼리 사이에서도 부탁을 하면 들어주잖아요. Giữa các anh em với nhau mà nhờ vả nhau thì cũng sẽ làm trò, đúng không ạ? 그러면 주님의 부탁은요? Nếu vậy thì cái lời ủy thác của Chúa thì sao ạ? 예, 우리 어떻게 반응하고 있습니까? Liệu rằng chúng ta đang phản ứng như thế nào ạ? 마가복음 16장 Chúng ta mở sách Mark đoạn 16 ạ. (15절) Đoạn 16 câu 15 ạ. 마가복음 16장 15절 같이 Sách 읽겠습니다. Mark đoạn 16 câu 15 ạ. Chúng ta cùng đọc với nhau ạ. 또 네, 가라사대 그러면 너희는 하나님 대장 온 천하에 장기를 다니며 처음 만민에게 복음을 전파하라. 너희는 Anh em ạ, 목사는이 아닙니다. không phải là mục sư đâu ạ. 너희는 Mà ở đây có là họ nghĩa là các người ấy, anh em.
너희는 온 천하에 다니며 복음을 전파하라. Hãy đi khắp thế gian giảng tin lành cho mọi người. 예, 예수님 부탁입니다. Đây chính là lời của nhờ vả của Đức Chúa Giêsu ạ. 이제 십자가에서 구원을 완성하시고요. Ngài đã hoàn thành tin lành ở trên thập tự giá. 부활하고 승천하시기 전에 Và trước khi mà Ngài phục sinh và thăng thiên 예, 제자들에게 또 우리에게 부탁하신 거예요. thì Ngài đã nhờ vả các môn đồ và nhờ vả chúng ta. 이 복음을 좀 전해주라. Hãy giao giảng tin lành này đi ạ. 많은 영혼들이 진리를 모르고 살고 있다. Nhiều linh hồn đang không biết đến chân lý và sống như vậy. 평강도 행복도 없이 살고 있다. Đang sống mà không có sự bình an và niềm hạnh phúc. 소망 없이 이 세상 살고 있다. Đang sống ở trên thế gian không có niềm hy vọng gì cả. 너희가 이 복음을 전파해라. Nên là các con hãy giao giảng tin lành này đi. 우리에게 부탁하신 거예요. Chúa nhờ vả chúng ta như vậy. 우리를 위해 죽어주신 분의 부탁입니다. Đây chính là lời nhờ vả của Đấng đã chết thay vì chúng ta. 우주 만물을 창조하신 분의 부탁입니다. Chính là lời nhờ vả của Đấng đã sáng tạo ra muôn vàn và bạt trong vũ trụ ạ. 그러니까 우리 모두는요, 이 복음의 선수예요. 선수, 후보가 아닙니다. Tất cả chúng ta đều là những tuyển thủ chứ không phải là cầu thủ dự bị ạ. 이 축구 경기를 하면 11명만 운동장에서 뛸 수 있습니다. Ở trên một giải đấu á, thì ở trên sân bóng á, sẽ có 11 cầu thủ được ra sân đấu á. 내가 아무리 실력이 좋고 컨디션이 좋아도요. Cho dù là mình có cái thực lực giỏi đến đâu chăng nữa và cái thể lực của mình có khỏe đến đâu chăng nữa, 감독이 운동장 뛰라고 이번 경기 나가라고 이렇게 안 하잖아요. 그럼 못 뜁니다. nhưng mà nếu như huấn luyện viên không có nói với mình là trong giải đấu trong trận này anh hãy đi ra đá đi thì mình sẽ không thể ra sân để chạy được ạ. 근데 우리 그리스도인들은요, 복음의 선수들이거든요, 다. Và tất cả các cơ đốc nhân chúng ta đều là những cầu thủ Tin lành ạ. 내가 있는 현장에서, ở tại hiện trường đó, 회사에서, ở tại công ty, 가정에서, ở tại gia đình, 학교에서 ở tại trường học của mình. 복음을 전하는 우리가 선수들이거든요. Mình là các vận động viên để truyền ra tin lành ấy. 후보처럼 보고만 있으면 안 돼요. Chứ mình không có được Chỉ nhìn như cầu thủ dự bị của tin lành nhé. 우리가 선수입니다. Và chúng ta là cầu thủ chính nhé. 예수님께서 우리에게 복음을 부탁하셨습니다. Đức Chúa Trời đã nhờ và ủy thác tin lành này cho chúng ta. 그리고 또 한 가지 생각을 해보면요. Và có một điều nữa, 여러분들은 부탁을 하실 때 누구한테 부탁을 하십니까? khi mà chúng ta nhờ vả thì thường là chúng ta sẽ nhờ vả ai ạ? 부탁을 들어줄 것 같은 사람에게 하셔요? 아니면 그냥 아무한테나 하셔요? Chúng ta sẽ nhờ vả cái người mà có thể người đó sẽ thực hiện cái lời nhờ vả của mình hay là cứ nhờ vả bừa đi ạ? 예, 들어줄 것 같은 사람에게 우리는 부탁을 합니다. Thường là chúng ta hay nhờ vả cái người mà có thể là sẽ thực hiện cái lời nhờ vả của mình, đúng không ạ? 그 일을 할 수 있는 사람에게 부탁을 합니다. Thường là mình sẽ nhờ vả cái người mà có thể làm được việc đó. 그건 주님이 우리를 정말 믿으신다는 거예요. Và việc mà Chúa đã ủy thác chúng ta thì có nghĩa là Chúa thực sự tin tưởng chúng ta. 우리가 복음 잘 전할 수 있다는 것을 주님은 믿고 계신 거예요. Chúa tin tưởng rằng là chúng ta sẽ có thể giao giảng tin lành này tốt ạ. 사랑은 모든 것을 참으며 모든 것을 믿으며라고 하셨습니다. Chúa có nói rằng là tình yêu thương là chịu đựng mọi sự, dung thứ mọi sự, 모든 것을 바라며. hy vọng mọi sự. 예, 주님은 정말 우리를 사랑으로 믿고 계시는 거예요. Thực sự là Chúa đang đem theo cái tình yêu thương mà tin tưởng chúng ta. 우리가 이 베트남 북부 지역 하노이에서 복음을 잘 전할 거라고 믿고 계시는 거예요. Chúa tin rằng là chúng ta sẽ có thể giao giảng tin lành tốt ở khu vực miền Bắc này ạ. 여러분의 회사에서 여러분이 가장 복음을 잘 전할 거라고 믿고 계신 거예요. Và Chúa cũng đang tin tưởng chúng ta rằng là chúng ta sẽ có thể giao giảng tin lành tốt ở công ty của chúng ta đang đi ạ. 그래서 거기를 보내주신 거예요. Vậy nên là Chúa mới sai chúng ta đến công ty đó. 가정도 그렇습니다. Trong gia đình cũng như vậy. 왜 내가 가장 먼저 구원을 받았을까? Tại sao mình phải là người đầu tiên? Tại sao mình lại là người đầu tiên nhận được sự cứu rỗi trước ạ? 예, 내가 가장 잘 할 거라고 하나님이 믿고 맡기신 거예요. Tại vì Chúa tin rằng mình sẽ là người làm tốt nhất nên là Ngài đã cứu rỗi mình trước và ủy thác cho mình ạ. 그래서 하나님께서 오늘도 우리에게 허락하신 겁니다. Vậy nên là Đức Chúa cũng cho phép chúng ta ngày hôm nay. 비록 지금까지 내가 복음을 잘 전하지 못했을지라도 Cho dù là từ đó cho đến bây giờ mình cũng chưa giao giảng tin lành tốt đi chăng nữa, 우리가 잘할 것을 주님이 믿고 계신 거예요. nhưng mà Chúa vẫn tin chúng ta là chúng ta có thể làm tốt ạ. 또 우리가 복음을 계속해서 전할 수 있는 이유는요. 하나님께서 우리 마음을 아시니까 Và cái lý do mà chúng ta có thể giao giảng tin lành nữa đó là bởi vì Đức Chúa Trời biết lòng của chúng ta 예, 우리 마음을 일깨워 주십니다. và Ngài đánh thức tấm lòng của chúng ta.
이런 말씀을 통해서 thông qua cái lời như thế này 전도하시는 형제자매님들의 모습을 통해서 hay là thông qua hình ảnh của những anh chị em đang truyền giảng 우리 마음을 일깨워 주시는 거예요. thì Ngài đánh thức tấm lòng của chúng ta 우리가 계속해서 전도할 수 있도록요. để chúng ta có thể tiếp tục rao giảng tin lành ạ. 잠언 24장 Chúng ta mở sách Châm ngôn đoạn 24 ạ. (11절) (12절입니다) Châm ngôn đoạn 24 câu 12, câu 13, 11, 12야. 11, 12. 같이 읽겠습니다. Đoạn 24 câu 11, 12 chúng ta cùng đọc với nhau. 너는 사망으로 끌려가는 자를 건져주며 살육을 당하게 된 자를 구원하지 아니치 말라. 내가 말하기를 나는 그것을 알지 못하였노라 할지라도 마음을 저울질하시는 이가 어찌 통찰하지 못하시겠으며 내 영혼을 지키시는 이가 어찌 알지 못하시겠느냐. 그가 각 사람의 행위대로 보응하시리라. 예, 너는 구원받은 그리스도인들입니다. Con ở đây, các con ở đây là những người đã nhận được sự cứu rỗi ạ. 예, 하나님의 자녀된 사람들이에요. Là những người đã được trở thành con cái của Đức Chúa Trời. 사망으로, 둘째 사망, 지옥으로 끌려가는 자, Rồi những kẻ bị đuổi đến sự chết, những 둘째 사망으로 끌려가는, 지옥으로 끌려가는 자를 건져주어라. người bị đuổi đến sự chết thứ hai ạ, tức là hãy giải cứu đi những người đang đi xuống địa ngục ạ. 예, 복음을 전해서요. Thông qua việc rao giảng tin lành ạ. 살육, 심판을 당하게 된 자를 구원하지 아니치 말라. 뒤에서요. 네, 11절 중간에. Và cứu những người đi lảo đảo từ chốn hành hình. 왜냐하면 우리는 알잖아요. Tại vì sao? Tại vì chúng ta biết ạ. 구원받지 않은 사람들의 영원한 운명을 알잖아요. Chẳng phải chúng ta biết được cái vận mệnh của những người không nhận được sự cứu rỗi là gì hay sao? 12절에 Cho câu 11 ạ. 내가 말하기를 나는 그것을 알지 못하였노라 할지라도 Câu 12. Nếu con nói kìa chúng tôi chẳng biết điều này. 주님, 제가 그 사람에게 전도해야 된다는 거 몰랐습니다. À Chúa ơi, con không biết là con phải truyền giao tin lành cho người đó. 주님이 저에게 그 영혼을 맡겨주신지 Con 몰랐습니다. cũng không biết là Chúa đã gắn cái linh hồn đó cho con. 예, 그렇게 할 수 없다는 거예요. Chúng ta không thể nói cái lời biện minh như vậy được ạ. 왜냐하면 Tại vì sao? 마음을 저울질하시는 이가 어찌 통찰하지 못하시겠으며. Thì đấng cân nhắc lòng người không xem xét điều ấy sao? 예, 하나님은 우리 마음을 다 아십니다. Đức Chúa Trời biết hết lòng của chúng ta. 우리가요, 사람들은 속일 수 있어도 하나님은 못 속입니다. Dù chúng ta có lừa dối được người khác đi chăng nữa nhưng mà không thể lừa dối được Đức Chúa Trời đâu ạ. 하나님은 우리 마음을 다 아시거든요. Bởi vì Đức Chúa Trời biết hết lòng của chúng ta. 그러니까 하나님께서는요, 이런 우리 마음을 일깨워 주시는 거예요. Vậy nên là Đức Chúa Trời đánh thức cái tấm lòng như thế này của chúng ta. 야, 그럼에도 불구하고 내 마음에 변화가 없다면요, 진짜 우리 마음이 무뎌진 겁니다. Dù như vậy mà tấm lòng của chúng ta cũng không có sự biến đổi thay đổi gì ạ, thì thực sự là lòng của chúng ta đã rất chai lì rồi ạ. 우리가 전도하지 않고 있는데 마음에 눌림이 없다면요, Nếu như mình đang không truyền giảng mà lòng của mình chẳng có cái gánh nặng gì, 네, 진짜 마음이 너무 무뎌진 거예요. thì điều đó thực sự là tấm lòng của mình đã trở nên rất chai lì rồi ạ. 어떤 형제님의 간증을 들었습니다. Thầy đã được nghe một lời làm chứng của một người anh em như thế này. 이분이 구원을 받고요, Người anh em này sau khi nhận được sự cứu rỗi 전도해야 되는 걸 알잖아요. thì biết được là mình phải truyền giảng. 그러니까 이제 버스나 기차를 타고 멀리 한 3-4시간 정도 갈 때 Nên là mỗi khi mà đi xa, đi xe buýt khoảng 2-3 tiếng gì đấy, 옆에 누가 앉으면 마음이 두근두근 했대요. thì cứ hễ có ai mà ngồi bên cạnh mình là tim sẽ đập thình thịch ạ. 왜냐고 물어보니까 Thế thầy mới hỏi tại sao lại như vậy? 아, 전도해야 되는데. Thì người anh em đấy trả lời rằng bởi vì trong lòng nghĩ rằng mình phải truyền giải cho người đang ngồi bên cạnh mình. 어떻게 입을 열까? Làm sao mà để có thể mở lời được? 대화를 어떻게 시작해 볼까? Rồi làm thế nào để có thể bắt chuyện được? 그것 때문에 마음이 떨렸다라는 거예요. Thế bởi vì điều đó mà tấm lòng bị run rẩy đấy ạ. 그리고 결국 아무 말도 하지 못하고 버스나 기차에서 내리면요, 그렇게 자책이 들었답니다. Và người anh em có chia sẻ rằng khi mà không có bắt chuyện được và không có nói gì được, không có truyền giảng được như vậy, kết thúc cái chuyến xe đó rồi đi xuống như vậy thì tấm lòng cảm thấy rất là tự trách ạ. 어때요? 이 형제님 마음이 어떻습니까? Mọi người thấy thế nào? Tấm lòng người anh em này là như thế nào? 좋은 마음이잖아요. Đó là một tấm lòng tốt đúng không ạ? 요즘 우리 마음은 Nhưng 어떻습니까? mà gần đây tấm lòng của chúng ta thì thế nào ạ? 전도하지 못해서 마음에 눌림이 있으신가요? Liệu rằng chúng ta có bị đè nặng cái điều gì ở trong lòng bởi vì không truyền giảng được không ạ? 아니면 전도하는 기쁨이 있으신가요? Hay là chúng ta có cái niềm vui truyền giảng không ạ?
예, 하나님은 우리 마음을 일깨워 주십니다. Đức Chúa Trời đánh thức tấm lòng của chúng ta. 다시 데살로니가전서 돌아갑니다. Chúng ta 2장. mở lại sách Tê-sê-lô-ca nhất đoạn 2. 사절 Câu 4 ạ. 예, 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc ạ. 오직 Trái lại, 하나님의 chúng tôi đã 옳게 được Đức 여기심을 Trời cử 입어 nghiệm và 복음 ủy 전할 thác tin lành. 부탁을 Nên chúng 받았으니 tôi cứ thế mà 우리가 rõ ràng, 이와 같이 không phải để 말함은 làm vui lòng 사람을 mọi người, 기쁘게 nhưng 하려 để 함이 làm vui lòng 아니요 Đức Chúa Trời, 오직 là 우리 để dò 마음을 xét tấm lòng 감찰하시는 chúng tôi. 하나님을 기쁘시게 하려 함이라. 예. 우리가 계속해서 복음을 전할 수 있는 이유는요. Lý do mà chúng ta có thể tiếp tục truyền giao tin lành là gì ạ? 예. 우리가 복음을 전할 때에 하나님께서 기뻐하십니다. Đó là khi chúng ta truyền giao tin lành ạ, thì Đức Chúa Trời sẽ cảm thấy vui mừng ạ. 그거면 된 거 아닙니까? Không phải là chỉ với mỗi điều đó thôi là đủ rồi hay sao ạ? 하나님께서는 우리를 구원해 주셔서 영원한 기쁨을 주셨습니다. Đức Chúa Trời đã cứu rỗi chúng ta và ban chúng ta niềm vui mãi mãi. 영광스러운 즐거움을 주셨습니다. Ngài đã ban chúng ta niềm vui mừng vinh quang ạ. 이 소망 없는 세상에서 기쁨 가운데 살 수 있게 됐고요. Và chúng ta cũng có thể được sống ở trong cái niềm hy vọng và niềm hạnh phúc ở trên cái thế gian không có hy vọng này. 이제 죽음을 건너가면 영원한 기쁨의 세계로 우리는 들어가게 됩니다. Và bây giờ khi mà chúng ta trải qua cái chết, chúng ta sẽ được đi vào trong cái thế giới tràn đầy niềm vui và hạnh phúc mãi mãi ạ. 하나님께서 나에게 그런 기쁨을 주셨습니다. Bởi vì Đức Chúa Trời đã ban cho mình cái niềm vui đó ạ, 내 마음에 trong lòng mình ạ, 복음을 통해서요. thông qua tin lành ạ. 우리가 그런 기쁨을 받았다면요. Nếu chúng ta đã đón nhận được cái niềm vui đó, 이제는 마땅히 하나님을 기쁘시게 하는 게 맞잖아요. thì hiển nhiên là bây giờ chúng ta phải làm vui lòng Chúa, đó là điều phải lẽ hay sao? 하나님께서 복음 전하는 걸 그렇게 기뻐하십니다. Đức Chúa Trời vui mừng biết bao về công việc giao giảng tin lành như vậy. 죄인 한 사람이 회개하고 구원을 받으면요. Khi một tội nhân ăn năn và nhận được sự cứu rỗi ấy, 구원받은 사람 99명을 인한 기쁨보다 하나님이 더 기뻐하셔요. thì Đức Chúa Trời Ngài vui mừng hơn cả niềm vui 99 người công chính không cần phải ăn năn. 그러면 우리가 복음 전할 수 있잖아요. Vậy thì chúng ta có thể giao giảng tin lành đúng không ạ? 아니 하나님이 기뻐하신다고 하시는데요. Bởi vì Đức Chúa Trời nói rằng Ngài vui mừng về việc đó. 에녹 산채로 들림 받았던 사람 에녹이 있습니다. Có Henoch là người đã được Chúa cất lên trong lúc vẫn còn đang sống ạ. 그는 노아 시대에 홍수 심판을 앞두고 산채로 들림 받았던 사람입니다. Ông là một người đã được Chúa cất lên ngay trong lúc mình vẫn còn đang sống trước khi trận lụt vào thời Noe xảy ra. 그 에녹은요 하나님을 기쁘시게 한 자였어요. Henoch là một người hài lòng Đức Chúa Trời ạ. 우리도 예수님 오시기 직전의 시대를 살아가고 있습니다. Chúng ta cũng đang sống ở trong cái thời đại mà ngay trước khi Chúa sẽ tái lâm ạ. 그러면 그 전에 Vậy thì trước đó ạ, 하나님을 기쁘시게 해야 되지 않겠습니까? chẳng phải chúng ta nên làm đẹp lòng Đức Chúa Trời hay sao ạ? 우리도 그런 얘기, 그런 어떤 하나님의 인정을 받고 주님 뵈야 되지 않겠습니까? Chẳng phải là chúng ta cũng phải được Chúa công nhận mình điều gì đó rồi gặp Chúa thì mới được hay sao ạ? 여러분 우리는 누구를 기쁘게 하고 있습니까? Thưa mọi người, chúng ta đang làm đẹp lòng ai ạ? 하나님이십니까? Có phải là Đức Chúa Trời 나 자신입니까? hay là bản thân mình vậy ạ? 우리는 하나님께 너무나 많은 은혜를 받았습니다. Chúng ta đã đón nhận được rất nhiều ân điển từ Đức Chúa Trời ạ. 하나님 덕분에 진정으로 웃게 되었습니다. Và nhờ ân điển của Đức Chúa Trời mà mình có thể cười một nụ cười đích thực ạ. 진짜 기쁨을 알게 됐어요. Thực sự là chúng ta đã biết được cái niềm vui đích thực là gì rồi ạ. 그렇다면 Nếu vậy thì ạ, 우리도 하나님을 기쁘시게 해드리는 게 맞잖아요. nếu vậy thì việc mà chúng ta làm đẹp lòng Đức Chúa Trời đó là điều phải lẽ hay sao ạ? 복음을 전하는 것은 하나님을 기쁘시게 하는 겁니다. Việc giao giảng tin lành là điều làm đẹp lòng Chúa ạ. 또 복음을 전할 수 있는 여기에 나오진 않았지만 이 로마서 1장도 한번 찾아볼게요. Rồi cái lý do tiếp mà chúng ta cần phải tiếp tục truyền giao giảng tin lành không có xuất hiện ở đây, nhưng mà chúng ta mở sách Roma nhé. 로마서 1장 Roma đoạn 1 16절입니다. câu 16 ạ. 로마서 1장 16절. Roma đoạn 1 câu 16 ạ. 예, 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc nhé. 내가 vậy tôi 복음을 không hổ thẹn vì 부끄러워하지 tin lành đâu, 아니하노니 vì đây là 이 quyền năng 복음은 của Đức Chúa 모든 Trời để 믿는 cứu mọi người 자에게 tin. 구원을 Trước là người 주시는 Do Thái, 하나님의 sau là người Hy Lạp. 능력이니라. 예. 첫째는 유대인에게요, 또한 헬라인에게로다. 예. Trước là người Do Thái, sau là người Hy Lạp ạ. 복음이 하나님의 능력입니다.
Tin lành chính là quyền năng của Đức Chúa Trời. 네. 유대인이든 헬라인이든 이방인이든 누구든지요. 복음을 듣고 깨달으면 구원을 받습니다. Dù là người Hy Lạp, người dân ngoại hay là người Do Thái chăng nữa, bất cứ ai chỉ cần nghe tin lành và tin nhận tin lành thì đều nhận được sự cứu rỗi. 우리가 복음을 전할 때 고난과 수고도 있지만요. Mặc dù khi giao giảng tin lành chúng ta sẽ gặp phải những cái khó khăn và hoạn nạn, 구원받는 역사가 있습니다. nhưng mà có công việc của sự cứu rỗi. 사도 바울이 복음 때문에 고난과 능욕을 많이 받았지만요. Mặc dù sứ đồ Phaolô đã chịu nhiều những cái hoạn nạn và bắt bớ khó khăn khi truyền giao tin lành, 그가 복음을 전함으로 인해서 Nhưng mà- 많은 사람들이 구원받았습니다. nhưng mà nhờ ông truyền giao tin lành mà nhiều người đã nhận được sự cứu rỗi. 얼마나 좋았을까요? Vậy thì vui thích biết bao ạ, 얼마나 기뻤을까요? vui mừng biết bao ạ. 복음의 능력이 있습니다. Tin lành thì có quyền năng đấy ạ. 죽은 영혼이 천국 갈 수 있는 그 능력이 복음에 있습니다. Tin lành có thể khiến cho một linh hồn đã chết có thể vào được thiên đàng. Đấy chính là 마귀 tin- 자녀가 하나님의 자녀가 되는 그 기적이 복음에 있습니다. Cái quyền năng có thể làm một cái kỳ tích là khiến cho con cái của ma quỷ trở thành con cái của Đức Chúa Trời có ở trong tin lành đấy ạ. 그리고 결론적으로 복음 전하는 것은 나에게 유익해 합니다. Và kết luận là cái việc giao giảng tin lành là có ích cho chính mình ạ. 왜냐면요. Bởi vì sao ạ? 상이 있습니다. Bởi vì có phần thưởng ạ. 영원한 상이요. Phần thưởng đời đời ạ. 고린도전서 9장입니다. Tôi mở sách Cô-rinh-tô nhất đoạn 9 ạ. (17절) (18절) Đoạn 9 câu 18 câu 19 ạ. 17절 18절 Câu 17 câu 18 ạ. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc ạ. 내가 tự 내 nguyện làm 임의로 việc này 이것을 thì được 행하면 thưởng. 상을 Còn nếu không tự 얻으려니와 nguyện, 임으로 cũng 아니한다 vẫn ủy thác cho 할지라도 tôi. 나는 Thế thì phần 직분을 thưởng của tôi là 맡았노라. gì? 그런즉 Ấy là 내 khi giao 상이 giảng tin 무엇이냐? lành tôi giao 내가 giảng 복음을 không công, 전할 không 때에 đòi 값없이 hỏi 전하고 quyền lợi nào của 복음으로 người giao 인하여 giảng 내게 tin lành. 있는 권을 다 쓰지 아니하는 이것이로다. 내가 내 임의로 이것을 행하면, Nếu tôi tự nguyện làm việc này, 내가 자원해서 복음을 전하면 nếu như mà tôi tự nguyện giao giảng tin lành 상을 얻으려니와. thì được thưởng ạ. 예. 자원해서 하지 않는다 할지라도 나는 직분을 맡아노라. Còn nếu không tự nguyện thì chức vụ cũng vẫn ủy thác cho tôi. 예, 우리는 복음의 제사장들입니다. Chúng ta là những thầy tế lễ của tin lành ạ. 여러분 이스라엘에서 제사장의 역할이 얼마나 중요했습니까? Thưa mọi người, ở tại Israel ạ, thì vai trò của thầy tế lễ quan trọng biết bao ạ. 예, 하나님과 죄인들이 같이 함께 있기 위해서는 죄 문제가 해결이 돼야 되는데요. Để cho tội nhân có thể được ở cùng với Đức Chúa Trời thì trước hết tội nhân phải giải quyết tội lỗi ạ. 제사장들이 그 속죄 제사를 해서 Thầy tế lễ các thầy tế lễ đó thì phải làm tế lễ chuộc tội. 예, 그 성전에서 성막에서 하나님께서 이스라엘과 함께 하실 수 있었잖아요. Thì Đức Chúa Trời mới có thể ở cùng được với dân chúng ở tại đền tạm hoặc đền thờ ạ. 복음의 제사장인 우리가 얼마나 중요한 겁니까? Vậy thì chúng ta là những thầy tế lễ của tin lành thì quan trọng biết bao ạ. 우리가 복음을 전해서 사람이 구원을 받으면요. Khi mà chúng ta giao giảng tin lành và người ta nhận được sự cứu rỗi ạ, 하나님의 원수였던 그가 구원을 받고 하나님의 자녀가 되는 거예요. thì cái người vốn là kẻ thù với Đức Chúa Trời nhưng nhận được sự cứu rỗi lại trở thành con cái của Đức Chúa Trời. 그러니까 우리가 불신자들을 하나님께 제물로 드릴 수 있는 거예요. Vậy nên là chúng ta có thể dâng tế lễ lên cho Đức Chúa Trời vì giúp cho những người chưa nhận được sự cứu rỗi ạ. 구원 안 받은 사람들이 구원을 받으면 우리가 제물로 하나님께 드리게 되는 거예요. Những người mà chưa nhận được sự cứu rỗi mà họ nhận được sự cứu rỗi chúng ta có thể dâng tế. Họ làm tế lễ cho Đức Chúa Trời. 그러니까 우리는 그런 직분을 받았습니다. Và chúng ta thì đã nhận được cái chức phận đó ạ. 그런즉 내 상이 무엇이냐? 18절에 Thế thì phần thưởng của tôi là gì ạ? 내가 복음을 전할 때 값없이 전하고 Ấy là khi giao giảng tin lành tôi giao giảng không công, 복음으로 인하여 내게 있는 권리를 다 쓰지 아니하는 이것이로다. không đòi hỏi quyền lợi nào của người giao giảng tin lành. 예, 우리가 자유가 있지만요. Vâng, mặc dù chúng ta có sự tự do, 내가 그 자유를 쓰지 않고 nhưng mà nếu như mà mình không có sử dụng cái sự tự do đó cho mình, 복음을 위해서 그걸 투자할 때요. mà khi mình đầu tư nó cho tin lành, 예, 상이 있다라는 겁니다. thì mình sẽ có phần thưởng ạ. 영원한 상이요. Phần thưởng đời đời ạ. 그래서 우리는 복음을 전할 수 있습니다. Vậy nên là chúng ta có thể giao giảng tin lành ạ. 데살로니가전서 다시 2장 보겠습니다. Chúng ta mở lại sách Tê-xê-lê-ca nhất, đoạn 2, 2절. câu 2.
너희 아는 바와 같이 우리가 먼저 빌립보에서 고난과 능욕을 당하였으나 우리 하나님을 힘입어 많은 싸움 중에 하나님의 복음을 너희에게 말하였노라. Nhưng như anh em biết, dù đã chịu đau khổ và sỉ nhục tại Philip, chúng tôi vẫn mạnh dạn trong Đức Chúa Trời để giao truyền cho anh em tin lành của Đức Chúa Trời giữa nhiều chống đối. 여기 고난과 능욕 그리고 많은 싸움 그 사이에 무엇이 있습니까? Đau khổ và sỉ nhục, giữa đau khổ và sỉ nhục với giữa nhiều chống đối thì có cái gì đấy ạ? 우리 하나님을 힘입어요. Có cái việc là mạnh dạn trong Đức Chúa Trời ạ, tức là mặc lấy sức lực của Đức Chúa Trời 네, ạ. 우리 하나님을 힘입어. Mặc lấy sức lực của Đức Chúa Trời 믿음으로. bằng đức tin ạ, 예, 믿음으로. bằng đức tin ạ, 하나님을 사랑함으로. bằng cái lòng yêu mến Đức Chúa Trời, 하나님의 도우심으로 bằng sự giúp đỡ của Đức Chúa Trời. 우리가 복음을 말할 수 있습니다. Nên chúng ta có thể nói về tin lành ạ, 하나님을 신뢰함으로요. nhờ việc tin cậy vào Đức Chúa Trời. 이 복음을 전하는데 고난이 있지만요. Mặc dù cũng sẽ có khổ nạn khi giao giảng tin lành, 하나님께서 허락하신 한도 내에서만 고난을 Đức 주십니다. Chúa Trời chỉ ban cho những cái hoạn nạn, những cái khổ nạn dưới sự cho phép của Chúa mà thôi ạ, trong cái sự cho phép của Chúa thôi ạ. 가족들에게 복음 전할 때도요. Kể cả lúc mà chúng ta giao giảng tin lành cho gia đình cũng vậy. 예수님께서 말씀하셨습니다. Đức Chúa Giêsu cũng đã nói ạ, 내가 화평을 주러 온 걸로 생각하지 말아라. đừng tưởng ta đến để đem đến sự bình an, ban cho sự bình an, 검을 주러 왔다. mà ta đã đến để mang gươm giáo ạ. 가족들끼리 불화하게 될 거다. Gia đình sẽ có sự bất hòa. 왜냐면요. Tại vì sao? 복음을 전하려고 하는 사람과 Giữa một cái người đang cố gắng để giao giảng tin lành, 그 가족들, 군 안 받은 가족들은요. 반드시 불화하게 돼 있습니다. với gia đình chưa nhận được sự cứu rỗi nhất định sẽ có cái sự mâu thuẫn bất hòa. 그만해. Dừng lại đi. 너만 교회 잘 다녀. Con đi hội thánh thôi. 그러려면 너도 교회 가지 마. 그렇게 할 거면 너도 교회 가지 마. Nếu mà con cứ truyền giảng như thế này thì con đừng đi hội thánh nữa. 이건 당연히 있는 거예요. Hiển nhiên là sẽ xảy ra chuyện đó. 있을 거라고 예수님이 미리 말씀해 주셨어요. Bởi vì sẽ có nên là Đức Chúa Giêsu đã nói trước cho rồi ạ. 그럼에도 불구하고 가족들이 구원받은 경우는요. Nhưng mà mặc dù như vậy nhưng vẫn có những cái trường hợp mà gia đình nhận được sự cứu rỗi. 고난이 있지만 Thì điều đó có nghĩa là mặc dù đã có khổ nạn, 능욕도 있지만 mặc dù cũng đã bị năng nhục, 하나님을 믿는 믿음으로 nhưng mà nhờ cái đức tin vào Đức Chúa Trời 끝까지 한 거예요. thì đã truyền giảng đến cùng như vậy ạ. 예, 우리 하나님을 힘입어. Mạnh dạn trong Đức Chúa Trời. 우리 하나님이 도와주십니다. Đức Chúa Trời sẽ giúp đỡ chúng ta 우리가 복음을 전할 때요. khi chúng ta giao giảng tin lành đấy ạ. 저도 지난 번 집회 때 경험했습니다. Đợt hội thảo vừa rồi thầy cũng đã trải nghiệm rồi. 우리 교회 이사 와서 여기 앞에 성경을 읽고 있는 분이 있었습니다. 벤치에서. Thế sau khi mà chúng ta chuyển nhà hội thánh đến đây thì ở trước công viên này có một người thanh niên đọc kinh thánh ở trên ghế đá đấy. 우리 교회 형제님들이 저에게 말해줬습니다. Và các anh em ở hội thánh mình đã nói cho thầy biết. 책임감을 느꼈습니다. Thầy thấy là mình phải có trách nhiệm ạ. 그래서 그분에게 다가갔습니다. Thế là thầy đã đến gần với người đấy. 성경에 대해서 좀 알려주고요. Thầy cũng có chia sẻ về cái kinh thánh 다음에 또 만나자 그랬어요. và cũng hẹn gặp là lần sau gặp ạ. 근데 내일부터 이제 전도 집회인 거예요. Tuy nhiên là ngay ngày hôm sau là bắt đầu hội thảo ạ. 그 다음 날 아침에 이제 전도 집회 날 아침입니다. Thế là buổi sáng cái hôm ngày bắt đầu hội thảo ấy ạ. 아침에 말씀을 읽다가 고민이 되는 거예요. Thế buổi sáng khi mà đọc kinh thánh thì thầy bắt đầu phân vân ạ. 진짜 다음에 만나도 되는 걸까? Thực sự là mình cứ để lần sau gặp được không? 아니 전도 집회인데 Nhưng mà tuần này là hội thảo mà. 언제 또 만날 수 있을지 모르는데 그 사람. Nhưng mà không biết khi nào mới được gặp lại người đấy. 주님이 만약에 오늘 오신다면 Nhưng giả sử nếu như hôm nay Chúa đến 내가 만약에 복음을 전하지 않는다면 mà mình lại không có giao giảng tin lành 어떻게 되는 걸까? thì ra sao? 한편으로 두려움도 들었습니다. Nhưng mà một phần thì trong lòng cũng cảm thấy lo sợ. 낯선 사람을 이곳으로 인도한다라는 게 두려운 마음도 들었어요. Thầy cũng cảm thấy sợ là về cái việc là dẫn một người lạ lẫm đến nơi đây. 근데 누가복음 14장에 강권하여 데려다가 내 집을 채우라라는 말씀이 생각이 났어요. Nhưng mà thầy đã nhớ lại câu kinh thánh ở trong sách Luca đoạn 14 có nói rằng hãy ra ngoài nài ép cho người ta đầy nhà ta đấy. 아, 내가 할 일은 강권해서 사람을 채워 넣는 거구나. Hóa ra là mình phải ra ngoài nài ép để mời người đó đến đầy nhà Chúa. 그러면 하나님께서 그 다음은 책임지시겠지. Vậy thì sau đó Chúa sẽ chịu trách nhiệm cho thôi.
근데 제 이 생각이 맞는지 몰랐습니다. Mà thầy không biết là cái suy nghĩ đó của mình có đúng hay không. 이제 업무 목사님 오셨을 때 제가 여쭤봤어요. 상담을 했습니다. Thế là lúc mà thầy Quốc ra thì thầy đã tư vấn thâu công với thầy Quốc ạ. 어떻게 하는 게 좋을까요? Làm theo hướng nào thì tốt ạ. 전도하자고 하시더라고요. Thế là thầy Quốc có bảo là cứ truyền giảng đi. 예, 그래서 그분이 말씀 다 들었습니다. Thế nên là người đó cũng đã lắng nghe hết bài giảng. 물론 결과는 잘 Tuy 모르겠지만요. nhiên thì không biết kết quả là như thế nào. 최소한 Nhưng mà ít ra 우리는 그분에게 복음을 전했잖아요. chúng ta cũng đã truyền giao tin lành cho người đó rồi ạ. 그분한테는 미안한 거 없는 겁니다. Mình không có cái điều gì cảm thấy có lỗi với người đó nữa ạ. 만약에 우리가 복음 전하지 않았다면 Giả sử nếu như chúng ta không giao giảng tin lành, 그 사람이 구원받지 못하고 죽음을 건너간다면 rồi người đó chết đi mà không nhận được sự cứu rỗi, 예, 하나님께 그렇게 말할 수도 있겠죠. 하나님 왜 저 사람들을 저에게 복음을 안 전해줬습니까? thì người đó có thể nói trước mặt Đức Trời rằng tại sao những cái người đó không có truyền giảng cho tôi? 제가 성경을 보고 있었는데 Lúc đấy tôi đang đọc kinh thánh như vậy, 그럴 수도 있잖아요. chẳng phải có thể như vậy hay sao? 우리 하나님을 힘입어 Mạnh dạn trong Đức Chúa Trời. 우리는 또 전도할 수 있는 거예요. Và chúng ta có thể tiếp tục truyền giảng được ạ, 믿음으로요. bằng đức tin ạ, 하나님을 신뢰함으로요. bằng việc tin cậy vào Đức Chúa Trời ạ. 그리고 복음을 전하는 사람에게 핍박은 있지만 하나님의 보호하심도 있습니다. Và đối với người giao giảng tin lành, mặc dù có sự bắt bớ nhưng mà cũng có sự bảo vệ của Đức Chúa Trời. 하나님의 보호하심이요. Đức Chúa Trời bảo vệ. 디모데후서 4장입니다. Timôthê 2 đoạn 4 ạ. 17절 Đoạn 4 câu 17 ạ. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc nhé. 주께서 내 곁에 서서 나를 강건케 하심은 나로 말미암아 전도의 말씀이 온전히 전파되어 이방인으로 듣게 하려 하심이니 내가 사자의 입에서 건지웠느니라. 사도 바울이 복음 전하는 것 때문에 많은 고난이 있었습니다. Bởi việc giao giảng tin lành mà sứ đồ Phaolô đã gặp phải rất nhiều khổ nạn ạ. 그런데 하나님께서 그때마다 도와주셨어요. Nhưng mỗi lúc như vậy thì Đức Chúa Trời đều giúp đỡ ông ạ. 주님 앞에 갈 때까지. Cho đến tận lúc mà ông đi lên trước mặt 사도 Chúa. 바울께서 달려갈 그 길을 마칠 때까지 하나님께서 함께 하시고 도와주셨습니다. Cho đến tận khi sứ đồ Phaolô kết thúc cái cuộc đua đức tin của mình, cho đến lúc gặp Chúa thì vậy thì Chúa đều đã đồng hành cùng ông và giúp đỡ ông ạ. 그 이유는요. Lý do đó là gì ạ? 나로 말미암아 전도의 말씀이 온전히 전파되어 Để ngài ban năng lực ban năng lực cho ta để ta có thể giao truyền tin lành ạ. 우리도 똑같습니다. Chúng ta cũng giống như vậy. 삶에 여러 어려움도 있고 Trong cuộc sống cũng có nhiều cái khó khăn, 고난도 있고 cũng có khổ nạn, 힘든 일도 있지만요. cũng có những cái việc mệt mỏi ạ. 그 모든 어려움에서 우리를 건져주시고 도와주시는 이유는 Nhưng mà cái lý do mà Chúa vẫn giúp đỡ và giải cứu chúng ta ra khỏi mọi hoạn nạn đó, 또 우리를 통해서 복음을 들어야 될 사람이 있기 때문입니다. đó là bởi vì cũng có những người cần được nghe tin lành thông qua chúng ta. 우리는 복음을 전해야 합니다. Chúng ta phải giao giảng tin lành ạ. 우리 다시 한번 시작해 봅시다. Chúng ta hãy bắt đầu lại đi ạ. 자, 내가 전도할 사람을 좀 생각을 해보고요. Hãy nghĩ đến những cái người mà mình có thể truyền giảng ạ. 오늘부터 다시 정말 적극적으로 기도도 하고요. Và kể từ ngày hôm nay mình lại tích cực cầu nguyện cho đối tượng đó. 시간이 되면 찾아가서 또 만나고요. Và nếu mà có thời gian thì hẹn gặp người ta, gặp gỡ người ta. 아무리 미운 사람일지라도요. Cho dù là cái người mình ghét đến đâu ạ. 야, 베트남 역사에 그게 있더라고요. Và thầy thấy là ở trong lịch sử Việt Nam thì có cái này. 미국하고 베트남이 전쟁을 했잖아요. Mà Mỹ với Việt Nam đã có chiến tranh đúng không ạ? 이제 미 그 공군이 전투기로 이 하노이 하이퐁 지역에 폭탄을 이렇게 많이 투하했습니다. 공군? 네, 공군. 전투기를 타고. Những cái không quân. lính không quân á thì đã thả bom ở khu vực Hà Nội, Hải Phòng với 북부 지역에. những cái khu vực ở miền Bắc này. 근데 그런 사람들 중에 잡힌 사람이 있거든요. 미국 Nhưng mà 포로들. 아니, trong 그 những 전투기 조종사들. trong những cái quân lính không quân Mỹ ấy, thì cũng có những người bị bắt ạ. 근데 그 전투기 조종사를 어떻게 대해줬는지 아세요? 베트남 간호사들이 치료해줬어요. Nhưng mọi người có biết là các bác sĩ Việt Nam ấy thì đã làm gì với những lính không quân của Mỹ không ạ? Đã chữa trị cho họ đấy. 치료해줬어요. Chữa trị cho những cái người đấy luôn. 적이지만 Mặc dù là kẻ thù ạ, 생명을 살려야 되잖아요. nhưng mà phải cứu tính mạng người ta đúng không 그런 마음이었던 것 같아요. ạ? Đó là tấm lòng như thế vậy ạ. 예, 생명은 중요합니다. Tính mạng con người là quan trọng ạ.
내가 아무리 미운 사람일지라도 Cho dù là người đó có đáng ghét đến đâu, 그 사람도 천국 가야 되잖아요. mà người đó cũng phải lên được thiên đàng, đúng không ạ? 그래서 우리가 복음을 말하고 Vậy nên chúng ta hãy cứ nói về Tin lành. 전할 때 Khi mà chúng ta rao giảng như vậy 우리 하나님께서 기뻐하십니다. thì Đức Chúa Trời của chúng ta sẽ cảm thấy vui mừng ạ. 그리고 우리를 통해서 복음이 전해집니다. Và thông qua chúng ta Tin lành sẽ được rao giảng đi ạ. 자, 데살로니가전서 2장 Chúng ta mở lại Tê-sê-ri-ca nhất đoạn 2. 예, 이제 1절부터 4절까지 같이 천천히 읽고 마치겠습니다. Chúng ta đọc chậm chậm cùng nhau từ câu 1 đến câu 4 rồi kết thúc nhé. 형제들아 chính 우리가 anh em 너희 biết rằng 가운데 việc chúng tôi đến thăm anh 들어감이 em 헛되지 không phải là 않은 với 줄을 너희가 bao nhiêu 친히 anh em 아나니 biết, dù đã chịu 너희 đau 아는 khổ 바와 và sỉ nhục tại 같이 Philip, 우리가 chúng tôi 먼저 vẫn mạnh dạn 빌립보에서 trong Đức Chúa Trời 고난과 để giao truyền 능욕을 cho anh em tin lành 당하였으나 của Đức Chúa Trời 우리 rất nhiều 하나님을 chống đối. 힘입어 많은 싸움 Vì sự 중에 gian của chúng tôi 하나님의 không xuất phát 복음을 từ sự sai 너희에게 lầm, cũng không 말하였노라 có ý đồ xấu 우리의 xa hoặc 권면은 lừa dối ai. Trái 간사에서나 lại, 부정에서 chúng tôi đã 난 được Đức 것도 Chúa Trời thử 아니요 nghiệm 괴계에 bởi các 있는 tin lành, 것도 nên chúng tôi 아니라 cứ thế mà rao 오직 giảng, không 하나님의 phải để làm 옳게 vừa lòng loài 여기심을 người, 입어 nhưng để làm 복음 vừa lòng 전할 Đức Chúa Trời 부탁을 là đấng dò 받았으니 xét tấm lòng chúng 우리가 con. 이와 같이 말함은 사람을 기쁘게 하려 함이 아니요 오직 우리 마음을 감찰하시는 하나님을 기쁘시게 하려 함이라. 예. 복음 전할 부탁을 받으신 우리 형제자매님들, Các anh chị em chúng ta là những người đã được Chúa ủy thác cho tin lành. 예, 우리 주님께 받은 그 부탁 우리가 해드립시다. Thì chúng ta hãy làm cái lời ủy thác mà Chúa đã giao cho mình đấy nhá. 오늘부터입니다. Từ ngày hôm nay ạ, 기도하고 chúng ta 마치겠습니다. cùng cầu nguyện và kết thúc ạ. 하나님 감사드립니다. Đức Chúa Trời, chúng con thật lòng dâng lời cảm tạ Chúa. 저에게 이 복음을 맡겨주셨습니다. Ngài đã ủy thác tin lành cho chúng con. 복음 전하는데 많은 어려움이 있지만 Mặc dù có nhiều khó khăn khi truyền ra tin lành, 저희가 하나님을 힘입어서 이 복음을 담대히 전할 수 있기를 원합니다. nhưng chúng con mong muốn được mặc lấy sức lực của Đức Chúa Trời mà dạn dĩ rao giảng tin lành. 우리 주변에 많은 불쌍한 영혼들이 있습니다. Chúa ơi, xung quanh của chúng con có rất nhiều những linh hồn đáng thương. 그들을 못 본 채 하지 않도록 저희 마음을 일깨워 주시옵소서. Xin Chúa hãy đánh thức tấm lòng của chúng con để chúng con không làm ngơ với những linh hồn đó. 주님을 기쁘시게 하는 저희가 될 수 있도록 Chúa 도와주시옵소서. giúp đỡ để chúng con có thể trở thành những người làm đẹp lòng Chúa. 또 지금 저희가 전도하고 있는 영혼들, Và những linh hồn mà hiện chúng con đang truyền giảng, 그분들의 마음을 열어 주시옵소서. xin Chúa hãy mở lòng của họ. 또 말씀 듣고 있는 귀한 영혼들이 있습니다. Và cũng có những linh hồn đang lắng nghe lời của Chúa. 이분들의 심령에 하나님 말씀을 심겨 주시길 Chúng 간구드립니다. con khao khát cầu nguyện xin Chúa hãy gieo lời của Chúa vào trong tâm linh của những người đang nghe. 많은 영혼들이 구원을 받아 주님께 기쁨이 되길 원합니다. Chúng con mong muốn rằng sẽ có nhiều người nhận được sự cứu rỗi và dâng được vinh quang cho Chúa. Niềm vui 주님의 cho Chúa. 기쁨과 영광을 위해 도와주시옵소서. Xin Chúa hãy giúp đỡ chúng con vì chính niềm vui và vinh quang của Ngài. 예수님 이름으로 기도드렸습니다. Chúng con thành tâm cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. Amen.